안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 예, 한 해 동안 평안하게 잘 지내셨습니까? Một năm vừa qua mọi người có bình an không ạ? 예, 또 하나님이 허락하신 2025년이 몇 시간 안 남았네요. Và thời gian năm 2025 mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta chỉ còn mấy tiếng nữa thôi ạ. 한 해가 정말 빨리 간 것 같습니다. Một năm trôi qua rất là nhanh đúng không ạ? 그리고 또 주 안에서 이렇게 한 해의 마무리를 또 한 해의 시작을 우리 교회 안에서 같이 하게 되어서 너무나 좋습니다. Và cái việc mà chúng ta có thể kết thúc một năm và bắt đầu một năm mới ở trong hội thánh cùng với nhau như thế này là một điều rất tuyệt vời ạ. 예, 오늘과 내일 또 수련회 하는 가운데 우리가 한 해를 돌아보고 또 한 해를 계획하는 그런 중요한 귀한 시간이 되면 좋겠습니다. Và rất là mong rằng trong thời gian ngày hôm nay và ngày mai sẽ trở thành một thời gian quý báu cho chúng ta cùng nhìn lại một năm và sẽ có một kế hoạch cho một năm mới thật là tốt ạ. 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 천지를 창조하시고 우주의 모든 역사를 주관하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã tạo dựng muôn vật và là đấng cai trị vũ trụ. 저희에게 생명을 주시고 또 너무나도 귀한 주님의 보혈을 깨닫게 해주심을 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con sinh mạng và đã cho chúng con nhận biết được huyết báu. 주님, 우리가 구원받은 자녀로서 또 한 해를 살아왔습니다. Chúa ơi, chúng con đã sống một năm với tư cách là con cái của Chúa. 또 올해 우리의 삶을 돌아보면 잘한 것도 있지만 못한 것도 있습니다. Chúa ơi, khi nhìn lại một năm cũng có những điều chúng con đã làm tốt, nhưng cũng có những điều đã không làm tốt. 그러나 모든 아쉬움을 뒤로 하고 주님이 허락해 주시는 새로운 한 해를 바라보고 있습니다. Nhưng chúng con vẫn để lùi lại những thứ đó ở đằng sau và luôn hướng tới một năm mới mà Chúa ban cho. 주님, 어리석고 미련한 저희들에게 은혜를 내려주시고 Xin Chúa ban ân điển cho những người dại dột như chúng con. 또 이제는 주님 앞에 합당치 못한 많은 것들을 내어버리고 Và xin cho chúng con có thể bỏ xuống những điều không hợp đáng trước mắt Chúa. 새로운 마음으로 시작할 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể bắt đầu với tấm lòng mới. 새로운 한 해에는 저희가 더욱 주님을 사랑하는 그런 한 해가 될 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để trong một năm mới này có thể trở thành một năm mà chúng con càng yêu thương và làm sống vì Chúa hơn nữa. 주님의 은혜를 크게 깨달음으로 그 은혜를 갚는 귀한 시간들이 될 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. Xin Chúa dẫn dắt để cho chúng con có thể sống một đời sống báo đáp ân điển to lớn mà chúng con đã nhận được. 또 새로운 한 해에는 우리가 더욱 영혼 건지는 일에 힘을 쓸 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để trong một năm này chúng con có thể gắng sức hơn nữa trong việc cứu vớt linh hồn. 나를 통해서 또 우리 교회를 통해서 주님의 귀한 복음이 전해질 수 있도록 도와주시기 Nguyện 원합니다. xin Chúa hãy giúp đỡ để thông qua chúng con, thông qua tất cả mọi người ở đây, tin lành quý báu của Chúa có thể được truyền ra một cách mạnh mẽ. 또 하나님의 귀한 사업이 번창될 수 있도록 우리가 그 가운데 참여될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để cơ nghiệp của Chúa càng được mở rộng và chúng con có thể được tham dự vào trong cơ nghiệp này. 주님, 오늘과 내일 진행되는 모든 수련회 가운데 주님 함께 해주시기 Và 원합니다. nguyện xin Chúa Ngài ở cùng trong mọi lịch trình hội tu dưỡng năm mới hôm nay và ngày mai. 우리의 마음을 말씀으로 또 교제로 붙잡아 Xin Chúa 주시옵소서. nắm giữ tấm lòng chúng con bằng lời của Chúa và bằng sự thông công. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu 기도드렸습니다. nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 누가복음 19장입니다. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 19 ạ. 누가복음 19장 Luca đoạn 19 ạ. (12절부터) Từ câu 12 ạ (13절까지입니다) cho đến câu 13. 누가복음 19장 (12절부터) Luca đoạn 12 đoạn 19 (13절까지) từ câu 11 cho đến câu 13. 가라사대에 어떤 귀인이 왕위를 받아 가지고 오려고 먼 나라로 갈 때에 Trong khi họ nghe những lời ấy, Đức Chúa rể Đức 12 thôi đấy. Câu 12 ạ.
Vì thế, Ngài phán có một nhà quý tộc đi đến một xứ xa để được phong vương rồi sẽ trở về. 그 종 열을 불러 은 10문화를 주며 이르되 내가 돌아오기까지 장사하라 하니라. Ông gọi 10 trong số những đầy tớ của ông đến, giao cho họ 10 nén bạc và bảo: 예, 내가 오기까지 장사하라. hãy làm lợi ra cho đến khi ta trở về. 네, 오늘은 이 말씀 구절을 좀 묵상해 보고자 합니다. Và dự kiến là ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy ngẫm câu Kinh Thánh này ạ. 예, 신앙생활은 장사하는 생활이죠. Đời sống đức tin là đời sống kinh doanh đúng không ạ? 장사는 이윤을 남기는 데 목적이 있습니다. Trong việc kinh doanh thì có mục đích là để ra lợi đúng không ạ? 주님은요, 이 우리가 무엇을 남겼느냐 이것을 관심 있어 하시죠. Chúa quan tâm đến việc là chúng ta thực hiện đời sống đức tin và để đọng lại điều gì ạ? 예, 우리는 이 주님 안에서 많은 것을 남겨야 되겠습니다. Và chúng ta phải để đọng lại được nhiều cái ở trong Chúa ạ. 우리 2025년 살면서요, 무엇을 남기셨습니까? Và trong suốt năm 2025 mà mọi người đã sống, mọi người đã để lại được điều gì ạ? 예, 어떤 사람은 열심히 돈을 벌어서 재산을 늘린 사람도 있죠. Cũng có người đã sống một cách siêng năng và đã để ra được nhiều tiền đúng không ạ? 또 어떤 사람은 결혼도 하고 아이를 낳아서 가족들을 늘린 사람도 있을 겁니다. Hay cũng có người là kết hôn và sinh con nên là làm gia tăng thêm gia đình của mình ạ. 또 반대로 어떤 사람은 돈을 많이 써서 빚을 늘린 사람도 있겠죠. Nhưng mà ngược lại cũng có trường hợp là sử dụng nhiều tiền nên là thành ra làm gia tăng số nợ đúng không ạ? 예, 혹은 많은 죄를 지음으로 죄책감과 또 어떤 징계를 이렇게 받는 그런 경우도 있을 겁니다. Hay là cũng có trường hợp đó là bởi vì phạm nhiều tội nên thành ra là mang theo cái cảm giác tội lỗi và bị xử phạt đúng không ạ? 우리가 원수가 생길 수도 있고요. Chúng ta cũng có thể gặp phải kẻ thù ạ. 예, 2025년을 돌아보면은 Khi mà nhìn lại năm 2025 ạ, 우리가 잘한 것과 못한 것을 계산할 수 있을 거예요. chúng ta sẽ tính toán được những điều mà mình đã làm tốt và những điều mình chưa làm tốt ạ. 또 어떤 분들은 전도를 열심히 하셔서 영혼을 남기신 분도 계시죠. Cũng có người thì truyền giảng chăm chỉ nên đọng để lại được linh hồn đúng không ạ? 또 교회 안에서 순종하고 봉사했던 그런 기억들도 있을 겁니다. Và có lẽ cũng có những ký ức là mình đã phục vụ một cách siêng năng ở trong hội thánh ạ. 이 성경을 한 해 동안 많이 묵상하는 가운데 Trong khi chúng ta suy ngẫm nhiều kinh thánh ở trong một năm ạ, 하나님이 주시는 그런 깨달음을 많이 남겼던 그런 사람도 있을 거예요. cũng có người là đã để lại được nhiều những cái sự nhận biết thông qua việc suy ngẫm lời của Chúa trong một năm ạ. 우리가 신앙생활하는 이것은요, 장사하는 겁니다. Cái việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin này đó chính là việc chúng ta làm lợi ra, làm 그리고 kinh doanh ạ. 주님은 우리에게 무엇을 남겼는지 물어보실 거예요. Và Chúa sẽ hỏi chúng ta rằng chúng ta đã để lại được điều gì ạ? 자, 여기에 세 부류의 사람이 등장을 하죠. Ở trong cái ví dụ này có 3 kiểu người được xuất hiện đúng không ạ? 12절에 Ở trong câu 12 ạ, 귀인이 나옵니다. có xuất hiện một quý tộc ạ. 예, 이 귀한 사람이란 뜻이죠. Quý tộc tức là một người cao quý ạ. 이 귀인은 예수님을 가리키잖아요. Và quý tộc này chính là chỉ về Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 우리 예수님은요, 가장 귀하신 분입니다. Đức Chúa Giêsu của chúng ta là đấng quý báu nhất ạ. 예, 하나님의 아들이시죠. Ngài là con trai của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 가장 높은 곳에서 내려오셨어요. Ngài đã đến từ nơi cao nhất và xuống nơi thấp 나를 nhất này ạ. 가장 사랑하시는 분입니다. Và Ngài cũng là đấng yêu thương chúng ta nhất ạ. 우리의 모든 죄를 다 짊어지고 가셨어요. Ngài đã gánh vác mọi tội lỗi của chúng ta và bước đi ạ. 예, 나에게 있어서 가장 귀한 분이 누구십니까? Đối với mình ạ, đấng nào là đấng quý giá nhất đây ạ? 예수님이잖아요. Đó chính là Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 그 귀인이 Và quý nhân đó, quý 여기 tộc đó 등장을 ạ, 하는 겁니다. đã được xuất hiện ở trong đây ạ. 귀인이 왕위를 받아 가지고 온다고 했어요. Quý tộc này đã đi đến một vùng đất xa để nhận vương quyền ạ. 예, 지금 예수님이 십자가 지시고 승천하셨죠? Đức Chúa Giêsu đã gánh vác thập tự giá và đã thăng thiên đúng không ạ? 예, 그리고 Và rồi ạ, 머지않아서 không chỉ lâu sau nữa ạ, 왕위를 가지고 돌아오실 거예요. Ngài sẽ mang theo quyền uy, vương quyền và quay trở lại ạ. 이 요한일서 3장에 보면 Ở trong sách Giăng nhất đoạn 3 có nói 이런 rằng, 말씀이 có 있습니다. lời Kinh Thánh nói như thế này ạ. 예, 사랑하는 자들아, Thưa anh em yêu dấu, 우리가 지금은 하나님의 자녀라. hiện bây giờ chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời. 우리가 지금도 역시 하나님의 자녀입니다. Quả nhiên bây giờ chúng ta vẫn đang là con cái của Đức Chúa 그런데 Trời ạ. 장래에 어떻게 될 것은 tuy nhiên- 아직 나타나지 않았어요. Tương lai sẽ như thế nào thì vẫn chưa được hiện ra. 그런데 언제 바뀝니까? Nhưng tuy nhiên khi nào mà điều này nó sẽ được bày tỏ ạ? 그가 나타나심이 되면 Đó là khi đấng đó hiện đến ạ. 귀인이 왕위를 가지고
돌아올 때 Đó là khi mà quý tộc này đem theo vương quyền và quay trở về ạ. 그때 모든 것이 바뀌게 되어져 있습니다. Lúc đó mọi thứ nó sẽ thay đổi ạ. 지금 우리가 하나님의 자녀인데요. Bây giờ chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 예, 여전히 Quả nhiên ạ, 연약한 것도 많고 chúng ta vẫn còn nhiều cái yếu đuối ạ, 예, 또 부족한 것도 많고 cũng nhiều cái thiếu sót ạ. 예, 그렇죠. Đúng không ạ? 그런데 주님이 오시면 모든 게 바뀝니다. Tuy nhiên khi mà Chúa đến thì mọi thứ nó sẽ thay đổi ạ. 예, 이 평범한 여자가 Một người phụ nữ bình thường ạ, 부잣집 아들과 결혼하면요. nếu như mà kết hôn được với một người con trai nhà giàu ạ, 모든 게 바뀌는 거예요. thì mọi thứ của người này sẽ được thay đổi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그 덴마크에 Ở tại Đan Mạch ạ, 그 이런 일이 있었습니다. đã có một câu chuyện như thế này ạ. 자, 이 사람이 프레드릭 왕인데요. Vị này chính là vị vua 프레드릭 Frederick ạ. 예, 작년에 이제 왕이 됐습니다. Năm ngoái thì ông đã lên chức vua. 이 사람이 이제 왕자였을 때 Và trong thời điểm khi người này còn là hoàng tử ạ, 호주를 여행했어. 호주. người này đã đi du lịch ở Úc ạ. 그래서 이 시드니의 한 술집에 가서 앉아 있는데 Người này đã đến một quán bar ở Sydney và đang ngồi ở đó. 한 여인을 보고 사랑에 빠집니다. Và người này đã thấy một người phụ nữ và đã đắm chìm vào trong tình yêu ạ. 예, 그 사람은 평범한 그냥 회사원이었어요. Và người phụ nữ này chỉ là một người đi làm ở công ty bình thường thôi ạ. 그리고 이제 그 두 사람이 결혼을 하게 Và rồi sau 되거든요. đó hai người này đã kết hôn với nhau ạ. 예, 한순간에 Chỉ trong một khoảnh khắc ạ. 그 여자는요 왕세자비가 된 거예요. Người phụ nữ này đã trở thành thế tử phi ạ. 지금은 왕비가 됐죠. Và bây giờ đã trở thành hoàng hậu rồi đúng không ạ? 예, 우리 예, 신랑 되시는 예수님이잖아요. Và chúng ta thì có tân lang là Đức Chúa Giêsu 예, đúng không ạ? 예수님이 다시 오십니다. Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại ạ. 예, 교회는 신부예요. Và hội thánh chính là tân lương ạ. 예, 신랑과 신부로 비유하신 것은 Cái việc mà Chúa ví là người chồng và người vợ ở đây 이 ạ. 신랑이 가장 사랑하는 대상이 누구예요? Đối tượng mà người chồng yêu thương nhất đó là ai ạ? 아내잖아, 그죠? Là người vợ đúng không 예, ạ? 그러니까 이 교회는 가장 사랑을 많이 받는 하나님의 사랑의 대상이다 이런 뜻이에요. Có nghĩa là hội thánh là nơi mà là đối tượng nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời nhiều nhất ạ. 그리고 신랑의 지위가 지위대로 아내도 똑같이 그 지위를 받게 되죠. Và người vợ cũng sẽ nhận được cái vị trí tương đương với lại vị trí của người chồng đúng không ạ? 예, 교회가 높아지는 때가 올 겁니다. Sẽ đến một thời điểm mà hội thánh được tôn cao ạ. 지금은 이제 교회라고 그러면은 별로 유명하지 않죠, 그죠? Và bây giờ khi mà chúng ta nói về hội thánh thì không có được nổi tiếng cho lắm đúng không 이 ạ? 베트남에서 더욱 그렇습니다. Và đặc biệt ở Việt Nam thì lại càng vậy 예, đúng không ạ? 그런데요, Tuy nhiên 교회가 ạ, 가장 유명해지는 때가 올 sẽ đến cái 겁니다. thời điểm mà hội thánh trở nên rất nổi tiếng ạ. 예수님이 다시 올 때. Đó là thời điểm mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ. 그래서 지금은 우리가 하나님 여전히 자녀지만 Bây giờ chúng ta mặc dù vẫn là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 주님이 다시 오실 때 모든 것이 바뀌게 돼 Tuy 있어요. nhiên khi mà Chúa quay trở lại ạ, thì mọi thứ nó sẽ được thay đổi ạ. 그래서 여기에 이 소망을 가진 자마다 돼 있잖아요. Bởi vậy nên ở trong này có nói rằng ai có niềm hy vọng như vậy đúng không ạ? 그러니까 이 소망을 갖는 것이 참 중요한 겁니다. Cái việc mà mang theo niềm hy vọng là điều quan trọng ạ. 예수님이 다시 오신다는 거예요. Đó là việc Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại ạ. 귀인이 왕위를 받아오려고 먼 길을 떠났습니다. Quý tộc đã đi một quãng đường xa để lấy vương quyền về ạ. 네, 그리고 종 열을 불러서 Và ông đã gọi 10 người đầy tớ đến 은 10문화를 나눠주죠. và đã trao cho 10 nén bạc đúng không ạ? 열이라는 것은 전체를 의미하는 거예요. 10 có nghĩa là chỉ về toàn bộ ạ. 그래서 세상 열방이다 이러면 전 세계 가리키는 겁니다. 10 phương của thế gian có nghĩa là nói về cả thế giới đấy ạ. 10명의 종은 10 người đầy tớ ạ, 우리 그리스도인들을 가리키는 거예요. là chỉ về cơ đốc nhân chúng ta ạ. 그래서 장사하라 이렇게 명하셨잖아요. Và ở đây Chúa đã nói rằng là và ở đây người quý tộc này đã nói rằng hãy làm lợi ra đúng không ạ? 예, 누가복음 19장 Chúng ta mở Luca đoạn 19 ạ. 15절입니다. Câu 15 ạ. 귀인이 왕위를 받아가지고 돌아와서 은준 종들의 각각 어떻게 장사한 것을 알고자 하여 저희를 부르니. Sau khi được phong vương trở về, vua đòi các đầy tớ đã lãnh bạc đến để biết mỗi người đã làm lợi được bao nhiêu. 그 예수님이 뭐에 관심 있으셔요? Đức Chúa Giêsu quan tâm vào điều gì đây ạ? 예? 어떻게 장사했는지 관심 있으시잖아요. Chúa quan tâm vào việc là họ đã làm kinh doanh như thế nào ạ? 이 마태복음 25장에는요. Và ở trong Ma-thi-ơ đoạn 25 ạ, 달란트의 비유가 나옵니다. có một cái ví dụ về ta lân ạ. 예.
예, 거기도 이제 장사하는 내용이 나오거든요. Và trong đó cũng có cái nội dung về việc làm lợi ra. 예, 거기는 귀인이 돌아와서 Lúc đó 회개를 합니다. 회개, người 계산합니다. cái người quý tộc quay trở về và tính toán ạ. 예, 그래서 이 철저하게 예, 주님은 우리의 삶을 계산하실 거예요. Có nghĩa là Chúa sẽ tính toán đời sống của chúng ta một cách triệt để ạ. 그래서 그리스도의 심판대 앞에 우리가 다 선다고 그랬죠. Như Kinh Thánh đã nói, tất cả chúng ta đều sẽ đứng trước tòa án phán xét của Đấng Christ, 예, đúng không ạ? 그때요 우리가 장사했던 것을 다 보상받는 날입니다. Và ngày đó là ngày mà tất cả mọi việc chúng ta đã làm lợi ra, những việc mà chúng ta đã kinh doanh đều sẽ được báo trả. 고린도전서 3장에는요 Ở trong Cô-đinh-tô nhất đoạn 3, 예, 우리가 지혜로운 건축자와 같이 건축하는 신앙생활을 건축하는 일로 말씀하셨어요. Chúa đã nói rằng chúng ta giống như một người thợ lành nghề, tức là việc mà cơ đốc nhân chúng ta thực hiện đời sống đức tin giống như một người thợ lành nghề ạ. 여기 예수 그리스도라고 하는 터가 있습니다. Và ở đây thì có cái nền móng ở đây chính là Đấng Christ Giêsu ạ. 구원받은 사람은요 예수 그리스도라는 터 위에 집을 세우는 거예요. Cơ đốc nhân là những người xây nhà ở trên nền móng là Đấng Christ Giêsu ạ. 그런데 여기에 재료들이 있죠. 재료. Tuy nhiên ở đây có nguyên liệu để xây dựng nhà. 예, 여기 이렇게 나옵니다. Và những nguyên liệu thì bao gồm ở đây ạ. 금이나 은이나 보석도 있고요. Có nguyên liệu là làm bằng vàng, bạc và đá quý ạ. 나무나 풀이나 집도 있습니다. Và cũng có những nguyên liệu được làm bằng gỗ, cỏ khô và rơm rạ. 이런 재료를 이용해서 집을 짓는다고요. Người ta sử dụng những cái nguyên liệu này để xây dựng nhà. 이렇게 집을 짓는 겁니다. Xây dựng nhà như thế này ạ. 이제 주님 앞에 가면은 우리가 했던 신앙생활이 이렇게 나타나게 됩니다. Tức là khi mà chúng ta đến trước Chúa thì mọi đời sống đức tin của chúng ta sẽ được bày tỏ ra như thế này ạ. 그런데 불이 지나간다고 그랬어요. Tuy nhiên Chúa nói là sẽ có lửa lướt qua đây ạ. 불이 쫙 지나가면은 Khi mà lửa lướt qua cái công trình này ạ, 나무, 풀, 집으로 만든 것은 다 타서 없어집니다. thì tất cả những cái làm bằng gỗ, rơm rạ hay là bằng lá thì đều sẽ bị cháy ạ. 금, 은, 보석으로만 지은 것만 남는 거예요. Chỉ có cái ngôi nhà làm bằng vàng, bạc và đá quý thì còn nguyên ạ. 그러니까 우리가 남아야 되잖아요, 그죠? Chúng ta phải làm sao cho để đời sống của mình còn đọng để lại, đúng không ạ? 금은 우리 믿음과 관련돼 있는 겁니다. Vàng thì liên quan đến đức tin của chúng ta. 불로 연단한 것 같이 우리 믿음을 연단하신다고 했어요. Chúa đã nói rằng Ngài tôi luyện đức tin của chúng ta như luyện vàng, đúng không ạ? 금을 이제 불로 연단하거든요. Lửa thì luyện vàng ạ. 금은 우리의 믿음과 연결돼 있는 거예요. Vàng thì liên quan với đức tin của chúng ta. 그래서 믿음으로 사는 모든 것이 Tất cả mọi cái việc chúng ta sống liên quan đến đức tin ạ, 다 남는 겁니다. thì đều để lại ạ. 믿음으로 사는 거. Cái việc sống bằng đức tin, bởi đức tin ạ. 믿음으로 바라보고 Việc nhìn theo bằng đức tin ạ. 믿음 가지고 어려움을 극복하고 Và việc khắc phục bằng đức tin ạ. 믿음 때문에 행하는 모든 것을 Và tất cả mọi việc chúng ta làm theo đức tin ạ. 하나님이 기억해 주시는 거예요. Tất cả những điều đó Chúa đều ghi nhớ ạ. 은은 예수님의 보혈과 관계돼 있습니다. Bạc thì có mối liên quan với huyết máu của Đức Chúa Giêsu ạ. 복음을 위해서 하는 모든 것이 다 남는 겁니다. Tất cả mọi việc chúng ta làm vì tin lành đều sẽ được để lại ạ. 우리가 전도하는 거 다 남는 겁니다. Cái việc chúng ta truyền giảng, tất cả những việc đó đều sẽ được để lại ạ. 우리가 헌금하는 것도 복음을 위해서 하는 겁니다. Cái việc chúng ta dâng hiến cũng là vì tin lành ạ. 우리가 봉사하는 것도 다 복음을 위해서 하는 겁니다. Cái việc chúng ta phục vụ cũng đều là vì tin lành ạ. 그게 다 남는 거예요. Và tất cả những điều đó thì đều sẽ được để lại ạ. 성경에서 보석은요. Đá quý ở trong Kinh Thánh ạ, 사람들의 영혼을 가리키는 겁니다. là chỉ về linh hồn của con người ạ. 이 세상에서 가장 귀한 게 뭐냐? 영혼이에요, 영혼. Thứ gì quý giá nhất ở trên đời này, đó chính là linh hồn ạ. 예수님이 도적같이 오신다고 그랬죠. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng Ngài sẽ đến như một kẻ trộm, đúng không ạ? 그 두 가지 의미가 있어요. 도적이라는 것은. Và kẻ trộm được ở đây thì có ẩn ý về hai điều ạ. 하나는 Một ạ, 갑자기 오신다는 뜻이고 có nghĩa là Chúa sẽ đến một cách đột ngột ạ. 하나는 Và một nữa ạ, 가장 귀한 것을 가져가신다는 đó là 뜻입니다. sẽ đem đi cái điều quý giá nhất ạ. 예수님이 오시면 Khi mà Đức Chúa Giêsu đến ạ, 가장 귀한 교회를 데려가시죠. Ngài sẽ đem hội thánh là thứ quý giá nhất đi, đúng không ạ? 그래서 이 형제자매님들이 보석이잖아요. Bởi vậy nên anh chị em chính là đá quý ạ. 예, 말라기서에 보면 Ở trong sách Malachi ạ, 성도를 보석이라고 có 이야기했습니다. nói rằng các tín hữu là đá quý ạ. 그래서 형제자매에게 한 모든 것이 다 남는 거죠. Bởi vậy nên mọi điều chúng ta làm cho anh chị em của mình thì đều được để lại ạ. 그런 게 다 남는 겁니다. Tất cả những cái đó đều sẽ được đọng để lại ạ. 그런데 나무나 Nhưng mà những cái như là gỗ, 풀이나 cỏ, 집으로도 지을 수가 있는데 rơm rạ, mình có thể làm cái ngôi nhà công trình của mình bằng những nguyên liệu đó ạ. 예,
나무라는 것은 Gỗ ở đây ạ, 뭔가 형체를 만들 수가 있는데 nó là cái giúp mình có thể tạo ra một cái khối hình thù ạ. 불이 지나가면은 다 타버려요. Nhưng mà khi mà lửa lướt qua thì nó đều cháy hết ạ. 그러니까 우리가 형식적으로 하는 모든 신앙생활 있잖아요. Tức là những cái đời sống đức tin của chúng ta chỉ mang tính hình thức mà thôi. 사실은 마음이 없어도 형식적으로 할 수 있습니다. Thực tế dù không có tấm lòng thì chúng ta vẫn có thể giữ được hình thức ạ. 근데 그것은 다 없어지는 거예요. Tuy nhiên tất cả những điều đó nó đều sẽ không còn ạ. 풀은 무엇입니까? Vậy thì cỏ ở đây là gì ạ? 성경에서요. 인생은 풀과 같다라고 이야기했습니다. Ở trong Kinh Thánh có nói là cuộc đời con người chỉ như cây cỏ, đúng không ạ? 여기 이사야 40장에 보면은 Ở trong Ê-sai đoạn 40 có nói ạ. 모든 육체는 풀이요 돼 있죠. Có nói rằng loài người giống như cỏ, đúng không ạ? 풀은 마르고 꽃은 시듭니다. Cỏ khô, hòa rụng ạ. 인생은 풀과 같다고 한 거예요. Tức là cuộc đời của con người chỉ giống như cỏ cây ạ. 내가 인간적으로 행한 모든 신앙생활이 다 없어지는 Tức là 겁니다. tất cả mọi đời sống đức tin của chúng ta thực hiện chỉ mang tính con người thì tất cả những điều đó nó đều sẽ biến mất ạ. 내가 인정으로 한 신앙생활 있죠. Cũng có cái đời sống đức tin mà mình chỉ thực hiện bởi cái sự công nhận ạ, 인정. bởi vì cái tình 사랑. người ạ. 그리고 감정적으로 하는 신앙생활. Hay là những cái đời sống đức tin mang tính cảm xúc ạ. 또 개인의 생각대로 한 그런 모든 판단과 행함은요 다 없어지는 거예요. Hay là mọi những cái thực hiện đời sống đức tin theo cái cảm tính phán đoán của mình nó cũng đều biến mất ạ. 그런데 여기에 하나님의 말씀은 영영이 서리라 돼 Nhưng ở 있죠. đây có nói rằng lời của Đức Chúa Trời là đứng vững đời đời, đúng không ạ? 인간적인 것과 Giữa những 신령한 것이 나열된 겁니다. tức là giữa những cái mang tính con người và cái đời đời ạ, cái thuộc linh ạ thì nó được phân chia ra 그러니까 우리가 신앙생활에서 남기려면요 để chúng ta có thể thực hiện một đời sống đức tin đặt để lại ạ. 말씀대로 살아야 된다는 Thì 거예요. chúng ta phải sống theo như lời của Chúa ạ. 그리고 집이라는 것은 Và công trình ở đây ạ. 이렇게 부풀려져 있잖아요. Công trình thì nó nhìn ở bên ngoài thì to, đúng không ạ? 부풀려져 있죠. Trông nó mở rộng, đúng không ạ? 사실 우리의 신앙생활이 부풀려질 수 있어요. Nhưng mà đời sống đức tin của chúng ta cũng có thể là vậy ạ. Nhìn ở bên ngoài thì trông nó có vẻ như là thổi phồng lên ạ. 우리의 진짜 믿음보다 Tức là so với cái đời sống đức tin thực tế của chúng ta, 또 우리의 진짜 마음보다요 so với cái tấm lòng thực tế của chúng ta, 부풀려질 수 있어요. đời sống đức tin bên ngoài của chúng ta nó đang có thể là đang thổi phồng 근데 lên 그때 ạ. 주님 앞에 가면요 그거 다 없어집니다. Nhưng mà khi đến trước Chúa thì tất cả mọi thứ đó nó đều sẽ biến mất ạ. 그래서 지금 우리가 이렇게 크게 보이고 뭐 훌륭해 보이고 이게 별로 중요하지 않습니다. 사실은. Nên là thực tế những cái mà bây giờ chúng ta nhìn ở bề ngoài trông có vẻ hào nhoáng hay là tuyệt vời ạ thì nó không có quan trọng ạ. 계산하는 날이 오기 Bởi vì 때문에. sẽ đến ngày mà mọi thứ sẽ được tính toán ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 지금은 진짜가 아니죠. Bây giờ không phải là thực sự ạ. 주님 오시는 날 그날이 진짜입니다. Ngày mà Chúa đến, ngày đó mới là thực sự ạ. 그날 우리가 많은 상급을 받아야 됩니다. Ngày đó chúng ta phải có được nhiều phần thưởng ạ. 누가복음 19장 14절입니다. Sách Luca đoạn 19 câu 또 14 ạ. 하나의 등장 인물이 있는데요. Ở trong này lại có một cái nhân vật nữa xuất hiện ạ. 그런데 그 백성이 저를 미워하여 사자를 뒤로 보내어 가로되 우리는 이 사람이 우리의 왕됨을 원치 아니하노이다 하였더라. Nhưng thần dân của xứ ông ghét ông nên sai sứ giả theo sau ông và nói: Chúng tôi không muốn người này cai trị chúng tôi. 여기 백성들이 나오는데요. Ở trong này có nói đến dân chúng ạ. 자, 이 종들은 그리스도인의 예표라고 말씀드렸는데 Người đầy tớ thì là được chỉ về là cơ đốc nhân ạ. 이 백성들은 구원받지 못한 사람들을 가리키는 Còn 겁니다. dân chúng ở đây là chỉ về người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 이들은요 귀인이 왕이 되는 것을 원치 않았습니다. Những người này không muốn quý tộc này trở thành vua. 그래서 어떻게 됐습니까? Và rồi họ làm gì ạ? 반대했잖아요. Họ phản đối, đúng không ạ? 예수님 오시기 30년 전에 실제 이런 사건이 있었는데 Trước khi Đức Chúa Giêsu đến 30 năm trước đó đã thực tế có cái chuyện này xảy ra. 헤롯 대왕이 그 유대를 다스리는 왕이었습니다. Vị vua Herod là vị vua lúc đó đã cai trị Do Thái ạ, Israel ạ. 헤롯이 죽은 이후에 Và sau khi vua Herod qua đời ạ, 아켈라오라고 하는 그 아들이 있었어요. ông đã có một người con tên là Arkeloa. 그래서 아켈라오가 이제 왕이 되려고 로마 황제를 만나러 갔습니다. Và Arkelo ở đây ạ đã đi gặp hoàng đế La Mã để xin lên làm vương ạ. 그런데 이 아켈라오가 왕이 되는 것을 반대했던 사람들이 있었어요. Nhưng mà lúc đó đã có những người phản đối việc Arkelao lên trở thành vua ạ. 그래서 사신을 또 보내가지고 로마에 사신을 보내가지고 Và họ đã cử sứ giả đến với La Mã ạ. 아켈라오가 왕이 되는 것을 반대한 일이 있었습니다. Và phản đối việc Arkelao trở thành vua ạ. 로마 황제가요 Lúc đó hoàng đế của La Mã ạ, 아켈라오에게 통치권을 줬습니다. đã trao cho Arkelao
một cái quyền cai trị ạ. 그 후에 아켈라오가 다시 돌아오는데 Và sau đó thì Arkelao đã quay trở về ạ. 예, 아켈라오가 왕이 되는 것을 반대했던 사람들에게 크게 해한 그런 사건이 있었습니다. Và lúc đó thì Arkelao đã gây hại là cho những cái người mà đã phản đối mình ạ. 자, 그 예수님은요 실제 있었던 사건을 들어서 설명해주고 계신 거예요. 예수님은 실제 예루살렘에 있었던 사건을 소개하면서 교훈을 주고 있는 Đức 겁니다. Chúa Giêsu đang giới thiệu một cái câu chuyện xảy ra trên thực tế ở tại Jerusalem để làm bài học ạ. 여기 27절 보시죠. Câu 27 ạ. 그리고 나의 왕됨을 원치 아니하던 저 원수들을 이리로 끌어다가 내 앞에서 죽이라 하였느니라. Còn về phần những kẻ thù nghịch với ta, không muốn ta cai trị chúng, hãy đem chúng đến đây và giết trước mặt ta. 여기 원수들은요 앞에 말했던 백성들을 가리킵니다. Và kẻ thù nghịch ở đây ạ, là chỉ về dân chúng ở phía trước ạ. 백성들이 어떻게 됐어요? Dân chúng đã có kết cục như thế nào ạ? 원수로 바뀐 거예요. Họ đã trở thành kẻ thù ạ. 자, 지금도 이 구원받지 못한 많은 사람들이 있습니다. Bây giờ cũng có nhiều người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 지금은 백성이라고 불릴 수 있어요. Bây giờ thì có thể gọi là dân chúng ạ. 그런데 예수님이 다시 오시면 Tuy nhiên đến ngày mà Chúa là Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ, 원수가 되는 거예요. đó là ngày họ trở thành kẻ thù ạ. 사도 바울은 Sứ đồ Phaolô ạ 이 세상 사람들을 보면서 울었잖아요. đã khóc khi nhìn vào những người thế gian, đúng không ạ? 많은 사람들이 십자가의 원수로 행한다는 거예요. Nhiều người đã trở thành kẻ thù của thập tự giá. 예수님도 예루살렘을 보시면서 울었습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã khóc khi nhìn vào Jerusalem ạ. 왜냐하면 그들이 당할 형벌이 너무나 무섭고 크기 때문에 Bởi vì cái hình phạt dành cho họ quá lớn và khủng khiếp ạ. 불쌍해서 우신 거예요. Nên là Chúa khóc vì thấy thương ạ. 사람들은 Người ta 이제 예수님이 오시면 원수로 바뀌어서 큰 심판을 받는다는 것을 알지 못합니다. không biết được việc sau này khi Đức Chúa Giêsu quay trở lại, họ sẽ trở thành kẻ thù và phải chịu cái hình phạt vô cùng lớn à. 지금은 구원받을 수 있어요. Bây giờ thì có cơ hội có thể nhận được sự cứu rỗi à. 그러나 주님이 오시는 날 그 기회가 끝나버립니다. Tuy nhiên khi mà Chúa quay trở lại thì cơ hội đó cũng kết thúc à. 그래서 Bởi vậy nên 여기 나와 있는 이 사람들을 보면은 khi mà chúng ta nhìn vào những nhân vật xuất hiện ở đây 여기서 예수님을 발견할 수 있고 chúng ta có thể phát hiện thấy Đức Chúa Giêsu, 또 그리스도인을 발견할 수 있고 chúng ta cũng có thể phát hiện thấy Cơ Đốc nhân, 또 백성들을 발견할 수 chúng ta cũng 있습니다. có thể phát hiện thấy dân chúng 예, 13절 Chúng ta 보겠습니다. cùng xem câu 13. 그 종 열을 불러 은 열무나를 주며 이르되 내가 돌아오기까지 장사하라. Câu 13. Ông gọi 10 trong số những đầy tớ của ông đến, giao cho họ 10 nén bạc và bảo: hãy làm lợi ra cho đến khi ta trở về. 예, 여기 한 문화씩을 나눠줬습니다. Người quý tộc này đã trao cho mỗi người một nén bạc ạ. 이거는 장사할 수 있는 미천을 주신 거예요, 그죠? Ở đây chính là cái vốn liếng được chia ra để cho mỗi người có thể làm kinh doanh ạ. 요게 이제 달란트, 요게 이제 데나리온입니다. Và ở trên đầu này là đơn vị denier ạ. 한 문화는 100 데나리온이에요. Một 한 문화. một nén bạc là bằng 100 denier ạ. 1 데나리온은 성인의 하루 품삯입니다. Và một denier thì bằng tiền công lao động của một ngày của một người lớn ạ. 그래서 한 문화 이러면요 3달치 급여예요. Nên là một nén bạc tương ứng với lại 3 tháng tiền lương ạ. 근데 마태복음 25장에 보면은 달란트가 나오거든요. Nhưng mà ở trong Matthew đoạn 25 thì có nói đến ta lâng ạ. 달란트는 훨씬 더 단위가 커요. Đơn vị của ta lâng lớn hơn rất nhiều ạ. 6천 데나리온. Một ta lâng là bằng 6.000 denier ạ. 20년 동안 일해서 버는 돈을 가리키거든요. Nó là chỉ về số tiền kiếm được mất trong 20 năm làm việc ạ. 네. 그래서 이런 것들을 받고 우리가 장사하는 겁니다. Và họ đã nhận được cái số tiền này để làm kinh doanh ạ. 이 달란트 비유에 보면은 Và ở trong cái ví dụ về ta lâng ạ, 달란트를 다 다르게 나눠 주셨어요. lúc đó thì ta lâng đã được chia cho mỗi người là khác nhau ạ. 한 종에게는 5달란트를, Một người thì được chia cho 5 ta lâng ạ. 또 한 사람에게는 2달란트를, Một người thì được chia cho 2 ta lâng 또 한 ạ. 사람에게는 1달란트를 Còn một 나눠 người thì 주셨어요. được chia cho 1 ta lâng ạ. 그리고 장사하라고 말씀하셨는데 Và sau đó còn nói với họ rằng hãy làm kinh doanh ạ. 자, 이 마태복음 25장의 비유는 Ví dụ ở trong sách Matthew đoạn 25 ạ.
우리의 구원과 관련이 있거든요. là có liên quan với sự cứu rỗi của chúng ta. 또 이 문화 비유, 누가복음 19장의 문화 비유는 Còn ví 우리의 dụ 신앙생활과 관련이 있는 겁니다. Còn ví dụ về nén bạc ở trong Luca đoạn 19 này là liên quan đến đời sống đức tin của chúng ta. 왜냐하면 Bởi vì ạ, 마태복음 25장에 한 달란트를 땅 속에 묻어놓은 종이 있었거든요. trong ví dụ về ta lâng ạ, thì đã có một người đầy tớ chôn cái ta lâng này xuống dưới đất ạ. 예, 그 종은요 슬피 울며 이를 가는 곳으로 갔습니다. Và người đầy tớ đó đã phải đi đến nơi khóc lóc và nghiến răng ạ. 슬피 울며 이를 가는 곳은 지옥을 가리키는 거예요. Nơi khóc lóc và nghiến răng đó là chỉ về địa ngục ạ. 근데 이 누가복음 19장의 문화 비유에서는 Tuy nhiên ở trong cái ví dụ về ném bạc ở trong Luca đoạn 19 ạ, 장사하지 않은 종도 thì kể cả đối với cái người đầy tớ không làm lợi ạ, 그 슬피 울며 이를 가는 곳이라는 표현이 없거든요. không có cái biểu hiện là người này phải đi về nơi khóc lóc và nghiến 예, răng 그런 ạ. 좀 다른 차이가 Nói chung là 있습니다. nó có cái sự khác biệt như vậy ạ. 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 이 마태복음 25장의 달란트는요 금달란트예요. ta lâng được nói đến ở trong Matthew đoạn 25 là một ta lâng vàng ạ. 보통 이 주화는 Bình thường cái tiền giấy ạ, tiền tệ 은으로 만들었습니다. 은. thì người ta làm bằng bạc ạ. 예, 그래서 데나리오는 은화예요, 은화. Bởi vậy nên là ta lâng ạ thì là cái tiền bằng bạc ạ. 데나리온. À, em xin lỗi dịch lại. Cái denier này bình thường là làm bằng bạc ạ. 문화도 은화예요. Và nén bạc theo nghĩa của nó luôn là 여기 bằng bạc ạ. 달란트도 은화란 말이에요. Và cái ta lâng ạ cũng là làm bằng bạc ạ. 그런데 마태복음 25장에 나와 있는 달란트는 금이에요, 금. Nhưng mà ta lâng được nói đến ở trong Matthew đoạn 25 lại là vàng cơ ạ. 금하고 은하고 차이가 좀 나죠. Vàng với bạc có sự chênh lệch đúng không ạ? 예, 지금은 수십 배 차이 나요. Bây giờ là chênh lệch mấy chục lần luôn đúng không ạ? 예. 그런데 가치라는 건 이제 시대별로 다른 거니까. Tuy nhiên cái giá trị của nó thì tùy vào từng thời đại thì nó sẽ khác nhau ạ. 예, 보통 이제 10배 이상, 15배 정도 이렇게 차이 난다고 합니다. Thường thì người ta nói rằng cái sự chênh lệch về giá trị của nó khoảng dao động từ 10 cho đến 15 lần ạ. 그러면 금달란트, 금 vậy thì- 한 달란트는요. Vậy thì một ta lâng vàng 10배 차이 난다고 해도 nó cứ cho là chênh với bạc là 10 lần đi nữa ạ, 200년치 연봉이 되는 거예요. thì nó phải tương đương với tiền lương của 200 năm làm việc ạ. 복잡하죠? 예? Rất phức tạp đúng không ạ? 금 한 달란트가 너무 귀하다 이 말이에요. Tức là một ta lâng vàng là cái rất quý ạ. 200년치 월급이에요. Nó là tiền lương của 200 năm làm việc đấy ạ. 모든 사람에게 금 한 달란트씩 나눠줬어요. Lúc đó ạ, thì người chủ này đã trao cho mỗi người một ta lâng ạ. 그러니까요 적게 받은 사람 없는 거예요. Bởi vậy nên có nghĩa là không có người nào là nhận cái số ít cả. 사실 우리는 Thực tế ạ, 주변 사람들과의 비교로 인해서 bởi cái sự so sánh với những người xung quanh của mình ạ, 자기 연민에 빠질 때가 많습니다. cũng có nhiều khi là chúng ta rơi vào cái sự tủi thân đúng không ạ? 나는 왜 이럴까? Sao mình lại vậy nhỉ? 나는 왜 이렇게 못생겼지? Sao mình xấu thế nhỉ? 나는 왜 이렇게 돈이 없지? Sao mình không có tiền nhỉ? 나는 왜 이렇게 건강하지 않을까? Sao mình không khỏe mạnh như người ta nhỉ? 비교를 통해서 Và qua cái sự so sánh đó ạ, 나에게 부족한 것이 많다라고 생각할 수 있어요. chúng ta có thể suy nghĩ rằng mình có nhiều điều thiếu thốn ạ. 그런데 모든 사람은요, Tuy nhiên tất cả mọi người ạ, 사실은 너무나 귀한 것을 하나님께 받은 거예요. thực tế đều đã nhận được thứ rất quý giá từ 물론 Đức Chúa Trời ạ. 더 많이 받은 사람이 있고 Đương nhiên là cũng có những người nhận nhiều hơn ạ. 덜 받은 사람이 분명히 있습니다. Kiểu gì cũng có những người nhận ít hơn ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 적게 받아도 금 한 달란트를 받은 거예요. ít thì dù sao đi nữa nó cũng là một ta lâng vàng rồi ạ. 그러니까 우리는요 장사하기에 충분한 미천을 갖고 있어요. Bởi vậy nên chúng ta mang theo đủ cái để cho chúng ta có thể làm lợi ra rồi ạ. 우리 중에 부족한 사람은 아무도 없습니다. Trong 사실. chúng ta thực tế ở đây là không có một ai là chúng ta thiếu thốn cái gì cả. 하나님 보실 때 그래요. Trong mắt Đức Chúa Trời thấy là vậy đấy ạ. 하나님이 우리에게 주신 생명이 그 sự- 자체가 한 달란트예요. Chính sự sống mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta chính là ta lâng vàng đấy ạ. 우리에게 주신 인생 이 자체가요 너무나 귀한 겁니다. Chính cuộc đời đã được ban cho chúng ta này là điều rất rất quý giá đấy ạ. 우리 다 그걸 받았거든요. Và tất cả chúng ta đều đã nhận được điều này ạ. 주님을 위해서 살아가기에 부족함이 전혀 없어요. Chúng ta không có điều gì thiếu thốn để mà sống vì Chúa cả. 예, 내가 뭐가 부족해서 전도 못 합니까? Chúng ta có gì thiếu thốn để mà không truyền giảng được à? 전도를 못 해요? Chúng ta không truyền giảng được à? 아니거든요. Không đâu ạ.
하나님을 위해서 살아갈 수 있는 모든 것을 다 주신 겁니다. Chúa đã ban cho chúng ta mọi thứ để cho chúng ta có thể sống vì Chúa à? 사실은 부족하지 않아요. Thực tế chúng ta không có thiếu thốn gì à? 예, 왜냐면 한 달란트씩 다 받았거든요. Bởi vì tất cả mọi người đều đã nhận được một ta lâng rồi à? 그런 의미를 갖고 있는 거예요. Ví dụ này nó mang theo cái ý nghĩa như vậy à? 모든 인생은 다 귀합니다. Tất cả mọi cuộc đời đều quý giá à? 그리고 하나님은 받은 대로 심판하시죠. Và Đức Chúa Trời là đấng phán xét theo những gì mà mình đã nhận được, đúng không ạ? 5달란트 받은 사람이 Người mà đã nhận được 5 ta lâng ạ, 5달란트를 남겼습니다. thì đã làm lợi ra 5 ta lâng ạ. 예수님 뭐라 하셨어요? Và Đức Chúa Giêsu đã nói là gì ạ? 잘하였도다 Hỡi người, 착하고 충성된 종아. hỡi người đầy tớ trung tín, 잘하였도다 착하고 충성된 종아. hỡi người đầy tớ ngay lành và trung tín. 2달란트 받은 사람이 2달란트를 남겼습니다. Người đã được nhận 2 ta lâng đã làm lợi ra 2 ta lâng ạ. 똑같이 Và 칭찬하시잖아요. đã nhận được lời khen tương tự, đúng không ạ? 잘하였도다 착하고 충성된 종아. Hỡi người đầy tớ ngay lành và trung tín. 받은 대로 남긴 거예요. Họ làm lợi ra bằng những gì mà mình đã nhận được ạ. 하나님은 없는 것을 취하시지 않습니다. Đức Chúa Trời là đấng không lấy những gì mà không gieo ạ. 많이 받은 자에게 많이 달라 하신다고 Đức 말씀하셨어요. Chúa Trời đã nói rằng Ngài sẽ lấy nhiều từ người được cho nhiều ạ, 예, được ban nhiều 내가 ạ. 돈이 없으면요. Nếu như mà mình không có tiền ạ, 그 돈이 없는 상황 가운데서 최선을 다하면 되는 거예요. mình chỉ cần làm hết sức có thể trong cái hoàn cảnh không có tiền là được ạ. 시간이 없으면요. Nếu như mình không có thời gian ạ, 시간이 없는 가운데 최선을 다하면 되는 거예요. mình chỉ cần làm hết mình trong cái khoảng thời gian trong mình có ạ. 나에게 부족한 게 많아도요. Cho dù mình có thiếu thốn nhiều cái đi nữa ạ, 그 부족한 게 많은 가운데 최선을 다하면 되는 거예요. mình chỉ cần làm hết sức mình trong cái hoàn cảnh thiếu thốn đủ điều đấy đó ạ. 하나님은 똑같이 보시거든요. Đức Chúa Trời đều sẽ thấy xem là tương tự ạ. 많이 받은 자에게 많이 달라고 하십니다. Chúa đòi nhiều từ người được ban cho nhiều ạ. 1,000만 원을 버는 사람이 Giữa người mà kiếm được 200 triệu một tháng ạ, 100만 원을 11조 합니다. thì sẽ dâng hiến ạ, là 20 triệu ạ. 100만 원을 버는 사람이 Hay người mà kiếm một tháng được 20 triệu ạ, 10만 원을 11조 합니다. thì sẽ dâng hiến 1/10 là 2 triệu, đúng không ạ? 하나님 보실 때 어떨까요? Vậy thì trong mắt Đức Chúa Trời sẽ thấy như thế nào ạ? 똑같아요. Là tương tự đấy ạ. 하나님 보실 때 똑같아요. Đức Chúa Trời nhìn vào điều đó là giống nhau ạ. 왜냐면 많이 받은 자에게 많이 달라고 하신다고 Bởi 했거든요. vì Chúa đã nói là người nào được ban nhiều thì sẽ bị đòi lại nhiều, đúng không ạ? 그러니까 내가 월급이 작아서 신앙생활을 잘 못한다. 그렇게 말할 수 없는 거예요. Bởi vậy nên mình không thể nói rằng bởi vì lương của mình ít nên mình không thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 오히려 Ngược lại ạ, 예, 돈이 없으면요 더 신앙생활 더 하나님 앞에 많은 보상을 얻을 수가 있을 겁니다. vì không có điều kiện mà mình có thể được báo trả bởi Chúa nhiều hơn ạ. 오히려 더 유리할 수 있어요. Ngược lại có thể mình là có lợi hơn đấy ạ. 왜냐면 돈이 많으면요, Bởi vì nếu như có nhiều tiền ạ, 예, 그만큼 또 하나님께 많이 드려야 되는데, thì mình cũng phải tương đồng là đưa dâng lên Đức Chúa Trời tương tự như vậy ạ. 예, 그게 어렵거든요. Nhưng mà đó là điều khó đấy ạ. 돈이 없으면 작은 돈을 드릴 수밖에 없어요. Nếu như có ít tiền thì chỉ có thể là dâng ít lên, đúng không ạ? 돈이 많으면 큰 돈을 드려야 돼요. Nhưng mà có nhiều tiền thì lại phải dâng một con số nhiều, đúng không ạ? 그게 쉽지가 않습니다. Nhưng mà cái điều đó thì không dễ gì đâu ạ. 어쩌면 나에게 부족한 것이 더 은혜가 될 수도 Có 있어요. khi cái sự thiếu thốn của mình nó lại là ân điển đấy ạ. 하나님의 계산대 앞에 서면요, Khi mà đứng trước tòa án phán xét của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리는 Bởi vậy nên là 하나님이 나에게 정말 귀한 것을 주셨다는 것을 기억해야 됩니다. chúng ta phải nhớ rằng Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta điều quý giá nhất rồi ạ. 그리고 한 문화를 다 나눠주셨죠? Và người quý tộc này đã chia cho mỗi người một nén bạc, đúng không ạ? 자, 우리에게 동일하게 주어진 것들이 있어요. Có những cái mà đồng thời Chúa đã chia đều cho mỗi chúng ta ạ. 시간이잖아요, 시간. Đó là thời gian ạ. 그리고 우리 육체도 다 동일하게 주어진 거예요. Và thể xác này cũng là đồng thời Chúa ban cho mỗi chúng ta, đúng không ạ? 부자라고 더 많이 먹는 거 아닙니다. Không phải là vì là người giàu nên có thể ăn nhiều hơn ạ. 똑같이 먹잖아요. Cũng là ăn tương đồng 네, mình thôi, đúng 성경에 không ạ? 재밌는 말씀이 있는데 Ở trong sách Kinh Thánh có một câu thú vị như thế này ạ. 부자들은요 너무 많이 먹어서 잠을 못 잔다고 돼 있어요. Ở trong Kinh Thánh có câu nói rằng người giàu vì ăn nhiều mà không ngủ được ạ. 예, 그럴 수 있죠. Cũng có thể là như vậy ạ. 또 성경에는 잠언에 보면 Và ở trong sách Châm Ngôn ạ, 부자들은요 자기 생명을 돈으로 지킨대요. người giàu dùng tiền bạc để giữ mạng sống mình ạ. 그런데 가난한 사람들은요 Tuy nhiên người nghèo ạ, 생명의 위협을 받을 일이 없대요. không có chuyện phải chuyện là nguy hiểm đến tính mạng ạ. 도둑 맞을 일이 없다는 Tức 거예요. là không có chuyện phải sợ gặp phải trộm ạ.
그죠? đúng không ạ? 부자가 꼭 좋은 건 아닙니다. Giàu không có nghĩa tất cả chắc chắn đều là tốt ạ. 자, 예수님이요. Đức Chúa Giêsu 장사하라고 하셨습니다. đã nói 미천을 rằng 주셨어요. hãy làm 미천. lợi ra. Chúa đã cho một cái nguồn vốn để làm lợi ạ. 그걸로 우리가 장사하는 거예요. Và chúng ta phải dùng cái đó để làm lợi ra. 여기 장사하시는 분도 계시죠? Ở đây chắc cũng có những người đang làm kinh doanh đúng không ạ? 잡화점 하시는 분도 계시고, Cũng có những người làm kinh doanh tạp hóa đúng 옷 không ạ? 파는 분도 계시고, 옷을 파는 분도 Cũng có 계시고, những người làm bán áo đúng không ạ? 야채 파는 분도 계시네요. Cũng có những vị bán rau đúng không ạ? 그럼 이제 싸게 시장에 가서 이 원재료를 싸게 이제 사오는 겁니다. Mình sẽ ra cái chợ đầu mối để mua được cái nguyên liệu với giá xỉ rẻ nhất đúng không ạ? 그리고 그걸 이제 하루 종일 팔잖아요. Và sau đó là mình sẽ bán nguyên ngày đúng không ạ? 근데 이 장사를 잘해야 돼요. Nhưng mà bán làm sao mà bán phải chạy ạ? 그러니까 남겨야 되잖아요. Bán làm sao để mình phải có lời đúng không ạ? 어떤 사람은 하루 종일 장사해서 팔았는데 Có người bán nguyên cả ngày, 남는 게 없는 거예요. không để lại được đồng nào ạ? 그럼 뭐예요? Thế là đấy là cái gì ạ? 장사 잘 못한 거죠. Thế thì chứng tỏ là làm kinh doanh không tốt đúng không ạ? 제가 이제 어떤 교회에 있을 때 Trước đây khi mà thầy ở một hội thánh này ạ, 목수 형제님이 계셨어요. 목수. đã có một người anh em làm thợ mộc ạ. 이제 목수로 이제 인테리어 같은 걸 하는 거예요. Nói chung là người anh em làm decor thiết kế nhà cửa ạ. 우리가 이번에 이제 강단을 만들었잖아요. Giống như vừa rồi mình mới làm cái bục ở đây đúng không ạ? 네, 그것처럼 Cũng vậy ạ. 이제 처음에 Đầu tiên ạ, 이제 뭘 고칠까 이렇게 그 설계를 합니다. người em bắt đầu thiết kế là phải sửa cái gì đó. 그러면 이제 예산을 뽑잖아요. Rồi sau đó là mình sẽ lên cái dự toán đúng không ạ? 아, 이렇게 고치면요. Nếu mà sửa cái này 한 1억 동 정도 듭니다. thì chắc là phải tốn cả 100 triệu đấy ạ. 1억 동 주시면 되겠습니다. Chỉ cần đưa tôi 100 triệu là tôi sửa được. 1억 동을 받아요. Rồi sau đó là nhận được 100 triệu rồi ạ. 네, 거기서 이제 재료도 사고 Rồi sau đó mua nguyên vật liệu. 이제 혼자 할 수 없으니까 인부도 사가지고 공사를 합니다. Mà một mình không thể làm được hết nên là bắt đầu là thuê nhân công về để làm phụ ạ. 그런데 공사 다 끝나 보니까 Rồi sau khi mà kết thúc thi công xong ạ, 돈이 더 들었어요. thì thấy là tiền thi công cái này nó còn tốn hơn cái mức dự kiến ạ. 그러니까 1억 동으로 공사를 다 해야 되는데 Đáng nhẽ ra là phải thi công chỉ trong 100 triệu thôi ạ. 2억 동이 드는 거예요. Nhưng mà thi công đến mất 200 triệu ạ. 그럼 어떻게 해요? Thế bây giờ tính thế nào ạ? 자기가 일 다 하고 Bản thân thì làm hết việc rồi. 그 남은 그 부족분도 자기가 다 채웠어요. Cái phần thiếu còn lại bản thân lại phải bỏ tiền túi ra để bù vào ạ. 왜냐면 1억 동만 공사한다고 약속했기 때문에. Bởi vì bản thân đã hứa rằng là làm cái công trình này với trị giá là chỉ có đến mức là 100 triệu thôi ạ. 초과되면은 다 자기가 내야 되는 거예요. Nên là những cái phần chênh lệch đó bản thân phải bỏ túi ra ạ. 실제 그런 형제님이 있었다니까요. Thực tế đã có một người anh em như vậy đây ạ. 고생은 고생대로 하는데 Khổ thì ra đằng khổ luôn à. 돈 한 푼도 못 받았어요. Nhưng mà lại không kiếm được một xu nào ạ. 네? 오히려 자기 돈을 메꿨다니까요. Mà ngược lại còn phải bỏ tiền túi ra của mình để bù ạ. 그 장사 그렇게 하면 안 되겠죠. Làm 그죠? kinh doanh mà như thế thì không được đâu đúng không ạ? 그렇게 하면 안 되는 거예요. Làm như thế thì không được ạ. 남겨야 되잖아요. Làm sao thì phải để cho nó có lợi ạ, có lời ạ. 자, 그런데 우리가 신앙생활도 장사입니다. Nhưng mà đời sống đức tin của chúng ta cũng là một đời sống kinh doanh ạ. 우리가 1년 동안 교회 나왔어요. Chúng ta đến hội thánh trong suốt 1 năm ạ. 우리가 1년 동안 여러 행사를 했습니다. Chúng ta đã trải qua rất nhiều sự kiện trong 1 năm ạ. 또 여러 가지 봉사도 했고요. Chúng ta cũng đã phục vụ nhiều cái ạ. 예? 형제자매님들도 막 만나러 다니잖아요. Và chúng ta cũng đi đây đi đó gặp các anh chị em đúng không ạ? 모임도 얼마나 많이 했습니까? Và chúng ta cũng đã nhóm họp biết bao nhiêu buổi nhóm ạ. 그런데 Tuy nhiên 남았어요? có động lại cái gì không ạ? 남았어요? Có động lại cái gì không ạ? 1년 결산해 보니까 어때요? Mình tất toán 1 năm còn động lại cái gì không ạ? 반드시 남겨야 됩니다. Nhất định phải động lại ạ. 반드시 남겨야 돼요. Nhất định phải động lại ạ. 남기지 않으면요. Nếu như không động lại ạ 신앙생활 힘들게 할 필요가 없는 거예요. thì mình không cần thực hiện đời sống đức tin vất vả làm gì ạ? 그 목수 형제님처럼 Giống như người anh em làm thợ mộc đó ạ. 실컷 일했는데 아무것도 안 남았잖아요. Làm việc hết sức hết mình ạ, nhưng chẳng động lại điều gì ạ. 우리가 남겨야 돼요. Chúng ta phải thực hiện một đời sống đức tin động để lại ạ. 내년에도요. Kể cả năm sau cũng vậy ạ. 우리가 정말 장사를 잘해야 됩니다. Chúng ta phải làm kinh doanh làm sao cho thật tốt ạ. 어떻게든 남겨야 되는 거예요. Chúng ta phải làm mọi cách để có thể động lại ạ. 커피숍에서 Ở một quán cà phê này ạ, 어떤 사람이 이런 안경을 쓰고 막
게임을 하더라고요. Có một người đã sử dụng cái kính này và sau đó là vừa chơi game ạ. 이게 뭐가 보이나 봐요. 이걸 끼면 뭐가 보이나 Có 봐요. vẻ như mà đeo cái kính này vào thì thấy một cái gì đó. 그래서 막 이렇게 잡더라고요. Rồi người này bắt đầu cứ bắt 그래서 제가 cái gì ạ? 신기해서 이렇게 찍었는데 Nên là thấy rất là thần kỳ nên đã quay lại ạ. 자, 우리도 보여야 되거든요. Chúng ta cũng phải thấy ạ. 하나님이 주시는 상급이 보여야 돼요. Chúng ta phải thấy được cái phần thưởng mà Đức Chúa Trời ban cho mình ạ. 돈을 많이 버는 사람, 사업을 잘하는 사람들은 Những người mà làm kinh doanh giỏi, những người mà kiếm được nhiều tiền ấy ạ. 이 돈 버는 길이 보인다 그러잖아요. Người ta nói rằng họ là những người mà họ thấy được cái con đường để có thể kiếm tiền ạ. 야, 저거 좀 하면은 돈 좀 벌겠다. Nếu mà làm cái kia, đầu tư vào cái kia là sẽ kiếm được đấy. 자, 우리도 신앙생활 하는 사람들이잖아요. Và chúng ta là những người đang thực hiện đời sống đức tin, đúng không ạ? 주님이 주신 미천으로 장사하는 사람들이란 말이죠. Chúng ta là những người đang thực hiện đời sống đức tin bằng cái vốn liếng mà Đức Chúa Trời ban cho để làm kinh doanh ạ. 어떻게 하면 영원한 것을 남길 수 있을까? chúng- 뭐 생각을 해야죠. Chúng ta phải suy nghĩ xem làm thế nào để có thể đọng lại những cái đời đời ạ. 남겨야 되는 겁니다. Mình phải để lại ạ. 누가 장사를 잘합니까? Ai là người làm kinh doanh giỏi ạ? 사업에 관심 있는 사람. Người mà có mối quan tâm về việc làm kinh doanh ấy ạ. 그 사람이 장사 잘하는 거예요. Người đó sẽ làm kinh doanh giỏi ạ. 이 관심도 없고 Còn nếu như không có quan tâm ạ, 그냥 직원들한테 맡겨놓고 그냥 있으면요. giao cho nhân viên thích làm gì thì làm ạ. 그럼 잘 될 수가 없어요. Nếu vậy thì không có thể làm giỏi được ạ. 사업하시는 분들 보면요. Nếu như chúng ta để ý những cái người làm kinh doanh ấy ạ, 진짜 그 사업에 미쳐 있습니다. thì chúng ta thấy là họ hoàn toàn là đâm đầu vào cái kinh doanh của mình, đúng không ạ? 아침에 일어나면 사업 생각이에요. Sáng ra mở mắt cái là nghĩ đến cái kinh doanh của mình ạ. 밥 먹을 때도 사업 생각이에요. Lúc ăn cơm cũng nghĩ đến kinh doanh ạ. 사람들 만나면 사업 얘기밖에 안 해요. Lúc mà gặp người ta thì cũng chỉ toàn nói những câu chuyện kinh doanh thôi ạ. 만나는 사람도 다 사업과 관련된 Và tất 사람들이에요. cả những người đó gặp thì đều là những người liên quan đến cái mối kinh doanh của mình ạ. 사업에 관심이 너무 많으니까 Bởi vì là quan tâm đến cái việc kinh doanh nhiều ạ. 그 사람이 사업 성공하는 거예요. Người đó là người có thể thành công trong việc kinh doanh ạ. 장사를 잘하려면 자기가 하는 그 장사에 관심이 있어야 돼요. Để có thể kinh doanh giỏi thì trước tiên chúng ta phải quan tâm đến cái mối kinh doanh của mình đã. 디모데전서 Chúng 6장입니다. ta cùng mở sách Ti-mô-thê nhất đoạn 6 ạ. 디모데전서 6장 Ti-mô-thê nhất đoạn 6 ạ. 17절입니다. Câu 17 ạ. 내가 이 세대의 부한 자들을 명하여 마음을 높이지 말고 정함이 없는 재물에 소망을 두지 말고 오직 우리에게 모든 것을 후히 주사 누리게 하시는 하나님께 두며 선한 일을 행하고 선한 사업에 부하고 나눠주기를 좋아하며 동정하는 자가 되게 하라. Hãy khuyên bảo những người giàu ở thế gian này đừng kiêu ngạo và đừng đặt hy vọng vào của cải không chắc chắn, nhưng hãy đặt hy vọng nơi Đức Chúa Trời là đấng mỗi ngày ban mọi vật một cách dư dật để chúng ta vui hưởng. Họ phải làm việc thiện, làm nhiều việc phước đức, có lòng rộng rãi, sẵn sàng chia sẻ. 여기 선한 사업에 부하라고 그랬잖아요. Ở đây có nói rằng là hãy 18절에 làm việc phải làm việc thiện, đúng không ạ? Làm nhiều việc phước đức. 이게 하나님의 사업이거든요. Ở đây là cái cơ nghiệp kinh doanh của Đức Chúa Trời. 자기 사업에 근실한 사람은 왕 앞에 선다고 그랬습니다. Những người mà siêng năng ạ thì sẽ đứng trước mặt vua, như kinh thánh đã nói 하나님의 ạ. 사업에 부한 사람은요. 근실한 사람은 Những người mà suy tư về công việc kinh doanh của Đức Chúa Trời ạ, 그 사람 하나님 앞에 크게 되는 거예요. và người đó sẽ trở thành người lớn ở trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 예. 선한 사업에 관심이 있어야지만 Phải có cái sự quan tâm về mối kinh doanh thiện lành ạ, 그 사업을 잘할 수가 있어요. thì mà cái công việc kinh doanh đó mới tốt được ạ. 관심은 언제 생깁니까? Sự quan tâm nó sẽ hình thành khi nào ạ? 사랑할 때 생기는 거예요. Khi mà mình yêu thương ạ. 돈을 사랑하면요, 돈에 관심이 크게 생겨요. Nếu mình yêu tiền ạ thì mình sẽ quan tâm đến tiền nhiều ạ. 쾌락을 사랑하면 Còn nếu như mà mình yêu thích những cái thú vui ạ 어떻게 하면 즐거움을 얻을 수 있을까? 관심이 거기 thì mình 쏠려 sẽ 있어요. đổ dồn cái sự quan tâm của mình vào cái việc là làm thế nào để có thể chơi vui thỏa thích ạ. 관심은요, 사랑할 때 생기는 거예요. Sự quan tâm nó sẽ hình thành khi mà chúng ta yêu thích cái việc đó ạ. 우리가 하나님을 사랑할 때 Khi mà chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời ạ, 하나님의 일에 대한 관심이 크게 생깁니다. chúng ta sẽ quan tâm lớn đến công việc của Đức Chúa Trời ạ. 우리 한국에서 우리 형제자매도 오셨잖아요. Như lần này thì có anh chị em ở bên Hàn Quốc đã qua, đúng không ạ? 어제 제가 건터에 내려갔다 왔어요. Hôm qua thì thầy đã xuống Cần Thơ ạ. 제가 사실은 수련회 앞두고
이제 어디 안 가는데요. Bình thường thì trước hội tu dưỡng thì thầy không có đi đâu đâu ạ. 그 제 일을 하나도 못했어요. Vì việc đó mà thầy không có làm việc của thầy được ạ. 근데 올라오면서 Nhưng mà khi mà vừa đi lên ạ, 그런 생각이 들더라고요. thầy có cái suy nghĩ như thế này ạ. 아, 오늘 장사 잘했다. Hôm nay làm kinh doanh tốt thật. 왜냐면 그 장사한 거거든요. bởi 제가 vì 하루를 장사한 겁니다. cái việc mà bỏ ra một ngày như vậy là việc thầy đang làm kinh doanh ạ. 하나님의 일을 위해서 썼잖아요. Mình đang sử dụng nó vào trong công việc của Đức Chúa Trời ạ. 그게 남는 겁니다. Đó là việc được đặt để lại ạ. 근데 우리 형제자매님들 보니까 Khi mà nhìn vào anh chị em ở đoàn truyền giáo ạ, 이제 계속 전도 얘기밖에 안 하셔요. chỉ liên tục nói mỗi cái về cái việc truyền giảng ạ. 전도에 관심이 많으신 거예요. Tại vì mọi người quan tâm nhiều về việc truyền giảng ạ. 그러니까 이제 한국에서 베트남 분들을 쭉 이제 같이 일하시고 전도하셨단 말이에요. Trước đó mọi người đã làm cùng những người Việt Nam ở bên Hàn Quốc và đã truyền giảng cho những người Việt Nam đó ạ. 그리고 그분들이 이제 다시 베트남으로 오신 거예요. Rồi sau đó là những người Việt Nam này quay về Việt Nam ạ. 건터에 한 가정이 있고 Ở Cần Thơ thì có một gia đình. 또 하이퐁에는 한 6가정인가 있나 봐요. Và ở Hải Phòng hình như là có khoảng 6 gia đình gì đó. 그러니까 그분들 만나러 오신 거예요, 이분들이. Tức là những anh chị em này là đến để gặp những người đó ạ. 한국에서 비행기 끊어가지고 Bỏ tiền ra để mua vé máy bay từ Hàn Quốc qua đây ạ. 그 건터로 또 하이퐁으로 이렇게 다니러 오신 거예요. Đi xuống cả Cần Thơ rồi lại đi ra Hải Phòng nữa ạ. 뭐 여행하러 오신 게 아니에요. Không phải là mọi người đến để du lịch đâu ạ. 어떻게 그래요? Làm sao mà có thể làm như vậy ạ? 관심이 그 영혼에 있는 거예요, 영혼에. Vì mối quan tâm của mọi người tập trung vào linh hồn ạ. 계속 영혼 얘기밖에 안 하시더라고요. Nên là mọi người chỉ liên tục nói về linh hồn mà thôi ạ. 그게 잘하는 거잖아요. Đó là việc 장사하는 làm 거잖아요. tốt, đó là việc kinh doanh ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 사업을 잘하려면요. Để có thể làm kinh doanh tốt ạ, 그 관심이 많아야 돼요. thì mình phải quan tâm nhiều vào nó ạ. 관심 없는 사업체는 망합니다. Cái công việc kinh doanh nào mà mình không quan tâm thì công việc kinh doanh đó sẽ hỏng ạ, 관리도 안 되고요. cũng không quản lý được ạ, 열심히 일할 수가 và 없어요. cũng không có thể làm việc một cách siêng năng được ạ. 우리가 영혼 건지는 일에 관심이 많아야지만 Chúng ta phải có sự quan tâm về việc cứu vớt linh hồn nhiều ạ, 그 거기서 많은 것들 남길 수 있거든요. thì chúng ta mới có thể để lại được nhiều thứ từ đó ạ. 그리고 Và 자기 물건에 대한 확신이 있어야지만 mình phải có cái sự chắc chắn về cái vật sở hữu của mình, cái đồ của mình, 장사를 잘할 수 있어요. thì mình mới có thể làm kinh doanh giỏi được ạ. 물건 사는 사람들이 물어봅니다. Những người mua hàng thì hỏi mình rằng 아, 이거는 어떤 물건입니까? cái đồ này là đồ gì đấy ạ? 이건 뭐 해줬습니까? Cái này thì dùng thì tốt cho đâu đấy ạ? 뭐 튼튼합니까 이거 물건? Cái đồ này chắc không? 예. 근데 대답을 못 해주고 Nhưng nếu như mình là người bán hàng mà mình không có thể trả lời được, 그럼 물건 팔 수가 없어요. nếu thế thì mình không có thể bán hàng đâu ạ. 그죠? Đúng không ạ? 자기가 파는 물건에 대해서 가장 잘 알아야 돼요. Bản thân mình phải là người biết rõ nhất về cái vật mà mình bán ạ. 그 잡화점 하시는 분들 보세요. Mọi người hãy nhìn vào những người bán tạp hóa xem ạ. 뭐 달라고 그러면 어디 뭐 구석에서 막 찾아가지고 좀 Ví dụ như 주잖아요. khách bảo là mua cái gì là tự động biết ở đâu là chui vào để lấy ra cho khách luôn, đúng không ạ? 다 아는 거예요. 어디 뭐가 있는지. biết hết nhà mình chỗ nào để để cái gì ạ? 그 약초 파는 방 있죠. 한약 만드는 방. Hay là những cái nhà mà bán thuốc bắc ạ? Hay như trong này gọi là thuốc nam ạ? 그런데 가면 막 서랍이 이 한 벽이요 다 서랍이에요. 촉촉촉촉. Ở trên một cái bức tường là nguyên toàn khay thôi ạ. Toàn mấy cái khay ô vuông là đựng thuốc. 거기 다 약초들이 이렇게 있어요. Và trong mỗi cái ô đấy thì đều chứa một cái loại thảo dược ạ. 뭐 만들어 달라고 하면요. Ví dụ như là đề nghị là làm cho tôi cái thuốc gì đó ạ, 어디 이렇게 서랍 thì sẽ tự 열어가지고 biết là đi đâu mở đâu lấy đâu ạ. 약초 꺼내가지고 Rồi sau đó cho hết mấy cái 약을 thuốc đấy 만들어요. mà vào một khay ạ để làm một thang thuốc ạ. 잘 알고 있는 거예요. Họ biết rõ về cái sản phẩm của mình ạ. 우리가 하나님의 일을 하려면은 Để chúng ta có thể làm việc của Đức Chúa Trời ạ, 잘 알아야 돼요. chúng ta phải biết rõ ạ. 하나님께 쓰임 받으려면 두 가지가 필요한 겁니다. Để có thể được Đức Chúa Trời sử dụng thì cần có hai điều ạ. 마음도 필요하고 Mình cũng cần tấm lòng ạ, 능력도 필요한 nhưng mình 거예요. cũng cần năng lực ạ. 마음은 원이로되 육신이 약하도다. Lòng thì mong muốn nhưng thể xác thì yếu đuối. 예수님 말씀하셨죠? Đây là lời Đức Chúa Giêsu đã nói đúng không ạ? 두 가지가 다 있어야 돼요. Tức là chúng ta cần phải có cả hai điều ạ. 어떤 사람은 마음은 있습니다. Có người thì tấm lòng có ạ. 하나님께 쓰임 받고자 하는 좋은 마음이 있어요. Có cái tấm lòng tốt là muốn được Đức Chúa Trời sử dụng ạ. 그런데 능력이 없을 수도 Tuy 있어요. nhiên là có thể là không có năng lực ạ. 육신이 약한 거예요. Thể xác thì yếu đuối ạ. 그럼 쓰임 받을 수가 없어요. Nếu vậy thì không có thể nhận được sự sử dụng ạ. 반대인 경우도 있습니다. Nhưng mà cũng có trường hợp ngược lại ạ. 능력은 훌륭해요.
Năng lực thì tuyệt vời ạ. 아는 것도 많고 할 수 있는 것도 많습니다. Biết nhiều cái có thể làm nhiều thứ ạ. 그런데 마음이 빠져 있으면 Tuy nhiên nếu như không có tấm lòng ạ, 하나님이 쓰지 않습니다. thì Đức Chúa Trời cũng không sử dụng ạ. 두 가지가 있어야 되는 Phải 거예요. có đủ cả hai điều ạ. 장사를 잘하려면 Để có thể làm kinh doanh tốt ạ. 자기가 맡고 있는 그 물건에 대해서 정확히 알아야 돼요. 자세히 알아야 됩니다. Bản thân phải biết chính xác và biết chi tiết về cái sản phẩm của mình ạ. 신앙생활을 어떻게 하는 건지 알아야 돼요. Mình phải biết được đời sống đức tin là đời sống như thế nào ạ. 어떻게 전도를 잘 할 수 있는지 알아야 된다고요. Mình phải biết được rằng làm thế nào để có thể truyền giảng tốt được ạ. 전도를 하면 할수록요. Khi mà mình càng truyền giảng bao nhiêu ạ, 예, 전도를 잘하게 됩니다. thì mình sẽ càng truyền giảng tốt ạ. 전도를 하면 할수록 할 말이 많아집니다. Khi mà mình càng truyền giảng thì mình sẽ càng có nhiều lời để nói ạ. 지혜로운 말을 많이 할 수가 Mình 있습니다. sẽ có thể nói nhiều lời khôn ngoan ạ. 많은 사람들을 경험했기 때문에 Vì đã trải nghiệm qua nhiều người rồi ạ. 또 많은 사람을 포용할 수 있습니다. Và có thể 이해해 줄 수 있습니다. tiếp thu được và hiểu được cho nhiều người ạ. 자기가 하는 것에 대해서 잘 알아야 돼요. Bản thân phải biết rõ về cái mà mình đang làm ạ. 그리고 물건에 대한 확신이 있어야 Và 됩니다. phải có cái niềm tin chắc chắn vào cái đồ vật, cái sản phẩm của mình ạ. 네. 좋은 상품을 팔아야죠. Mình phải bán cái sản phẩm tốt đúng 네. không ạ? 이게 속여서 팔면은 안 되잖아요. Còn nếu như mà mình lừa gạt khách hàng và mình bán hàng thì không được đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 좋은 상품을 확신을 가지고 파는 것이 장사 잘하는 겁니다. Việc mà mình có một cái sản phẩm tốt và mình có cái niềm tin chắc chắn vào nó và bán nó thì đó là một cái sự kinh doanh tốt ạ. 그 다단계 회사들 있어요. Có những cái công ty đa cấp ạ. 예, 다단계 회사 아시죠? Mọi người biết công ty đa cấp đúng không ạ? 예, 거기는 이제 그 피라미드 구조로 돼 있어서 Công ty đa cấp thì nó sẽ được cấu thành theo một cái cấu trúc là theo hình kim tự tháp ạ. 그래서 이제 물건을 보통 이게 사람들이 다이렉트로 이제 팔죠. Bình thường thì người ta sẽ bán thông qua mối quan hệ đúng không ạ? 그리고 bán 내가 hàng 이제 thông qua mối quan hệ. 물건을 팔면은 Ví dụ 그 như mà mình bán cho ai đó 이윤이 이제 위에 사람들에게도 이렇게 올라가죠. thì cái tiền lợi nhuận ạ thì nó không phải chỉ có ở mình mà cái người bên trên mình cũng sẽ nhận được cái lợi nhuận đó đúng không ạ? 그래서 자기 밑에 이제 회원들이 많으면 돈을 많이 버는 그런 구조잖아요. Nên là đây là một cái cấu hình kinh doanh, đó là người càng ở bên trên cao thì và nếu như ở dưới người đó có nhiều nhân viên ạ thì người đó sẽ lại càng kiếm được lợi 그래서 nhiều ạ. 다단계 회사는 이미지가 별로 안 좋아요. Về mặt hình ảnh của công ty đa cấp thì không có tốt ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 물건이 좋아요. sản phẩm của họ thì tốt ạ. 미국의 대표적인 다단계 회사가 아무웨이잖아요. Và một trong những công ty đa cấp tiêu biểu của Mỹ đó là công ty 또 Amway đúng không ạ? 한국에서도 애텀이라는 회사가 있어요. Hay là ở bên Hàn Quốc thì không có công ty là Atomy ạ. 근데 물건이 좋아요. Nhưng mà 물건. sản phẩm của họ thì tốt ạ. 물론 비쌉니다. Mặc dù là nó đắt ạ. 그런데 좋으니까 계속 찾는 사람들이 있어요. Tuy nhiên vì sản phẩm tốt nên vẫn có liên tục có những người tìm mua. 장사를 잘하려면요. Để có thể làm kinh doanh tốt ạ, 확실한 물건을 팔아야 돼요. mình phải bán một cái sản phẩm chắc chắn ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 좋은 물건을 팔아야죠. Phải bán sản phẩm tốt ạ. 그러니까 우리도 물건에 대한 확신이 있어야 Chúng 됩니다. ta cũng cần phải có cái sự chắc chắn về cái mà mình đang làm ạ. 우리가 갖고 있는 물건 Cái vật mà chúng ta đang mang theo ạ. 말씀이잖아요. 말씀. Cái mà chúng ta đang mang theo ở đây đó chính là lời của Chúa ạ. 이 말씀에 대한 확신이 있어야 Mình 됩니다. phải có một cái sự chắc chắn về lời của Chúa ạ. 정말 이게 사실이냐 이거예요. Đây có phải là sự thật hay không ạ? 확신 있어야 돼요. Mình phải có sự chắc chắn ạ. 정말 다른 사람들에게 전해 주어도 확실한 말씀인지 Mình phải có sự chắc chắn rằng đây có phải là lời mình sẵn sàng có thể chia sẻ cho người khác hay không? 강권할 수 있습니까? Mình có thể khuyên nài không ạ? 내가 확신이 있어야 돼요. Mình phải có sự chắc chắn về nó đã ạ. 말씀에 대한 확신입니다. Mình phải có sự chắc chắn về lời của Chúa ạ. 전도서 Chúng ta 보겠습니다. mở sách truyền đạo. 전도서 11장입니다. Truyền đạo đoạn 11 ạ. 전도서 11장 1절. Truyền đạo đoạn 11 câu 1 ạ. 너는 내 식물을 물 위에 던지라. 여러 날 후에 도로 찾으리라. Hãy giải bánh của con trên mặt nước vì sau nhiều ngày con sẽ tìm lại được. 여기 식물은 양식입니다. Ở đây có nói bánh tức là lương thực ạ. 과거에 이 양식이라는 것은 재산이었어요. Và bánh ạ, lương thực ngày xưa nó là cái tài sản ạ. 양식은 생명과 관련된 거고 양식 없으면 죽잖아요. Lương thực là nó là liên quan đến sinh mạng ạ, bởi vì nếu như không có lương thực thì không có thể sống được ạ. 네.
또 재산이라고 말할 수도 있고 Nên là bánh có thể nói đó là cái tài sản ạ. 이걸 물 위에 던지는 거예요. Nhưng mà ở đây Chúa nói là hãy ném nó, giải nó trên mặt nước ạ. 예. 예, 다른 성경에는 다른 번역본에는 Ở trong một bản dịch khác thì có dịch như thế này ạ. 예, 눈을 감고 사업에 투자해라 이렇게 번역돼 있더라고요. Ở đó có dịch là hãy nhắm mắt mà đầu tư ạ. 투자하는 거예요, 투자. Đầu tư ạ. 우리는 투자를 어느 곳에 합니까? Chúng ta mà đầu tư thì chúng ta phải đầu tư vào đâu ạ? 확실한 곳에 하는 거예요. Chúng ta phải đầu tư vào nơi chắc chắn đúng không ạ? 확실한 곳. Nơi chắc chắn ạ. 투자자가 확실한 기업을 만나면 거기 투자를 하거든요. Người làm kinh doanh, người làm đầu tư mà gặp được một cái chắc chắn ạ thì họ sẽ đầu tư vào đó ạ. 이 성경의 물이라는 것은 Và nước ở trong Kinh Thánh ạ, 여러 가지 의미를 갖고 nó 있습니다. mang theo nhiều ý nghĩa. 일단은 말씀이잖아요. Trước tiên, nước là chỉ về lời của Chúa ạ. 물로 씻어 말씀으로 깨끗하게 한다고 그랬죠? Dùng nước để rửa cho sạch. Đã nói như vậy đúng không ạ? 물과 말씀을 딱 연결시켜 Tức 놓으셨거든요. là trong Kinh Thánh đã liên kết là lời của Chúa và nước với nhau ạ. 그래서 이 말씀이 가는 곳에 식물을 던지는 거예요. 중요한 것을 던지는 거예요. 말씀대로 사는 겁니다. Là mình sống theo như lời của Chúa ạ. 물 위에 식물을 던지라는 것은 Cái việc mà giải bánh ở trên nước ạ, 말씀대로 산다 이 말이에요. có nghĩa là sống theo như lời của Chúa ạ. 우리가 말씀대로 사는 것은 이 제약을 받을 때가 많잖아요. 말씀대로 산다라고 하는 제약을 받을 때가 많잖아요. Chế, 제약. chế. 말씀대로 산다라고 했을 때 내 마음대로 못 살잖아요. Khi mà nói rằng sống theo lời của Chúa thì nhiều khi là chúng ta cảm thấy có cái sự o hẹp đúng không ạ? 내가 hạn 하고 chế. 싶은 게 많이 있잖아요. Có nhiều cái mà mình muốn làm đúng không ạ? 여기 젊은 청년들 많이 있잖아요. 그죠? Như ở đây có rất là nhiều thanh niên trẻ tuổi đúng không ạ? 이 청년들은요. 청년의 때는 하고 싶은 게 많아요. Thời thanh niên có rất nhiều cái mình muốn làm ạ. 그래서 불안한 시기예요. Bởi vậy nên thời điểm này là thời điểm rất bất an ạ. 하고 싶은 게 많으니까 Bởi vì có nhiều cái muốn làm ạ. 말씀대로 살지 않고 딴 데로 갈 수도 Nên 있거든요. là có thể là không sống theo lời của Chúa mà đi hướng khác ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 근데 말씀대로 사는 쪽에 내 자신을 투자하는 거예요. Nhưng mà bản thân mình đầu tư chính mình vào nơi có lời của Chúa ạ. 그게 물 위에 식물을 던지는 겁니다. Đó chính là việc giải bánh ở trên nước ạ. 물 위에 식물 던지는 게 장사하는 거예요. Cái việc mà giải bánh ở trên nước đó chính là việc kinh doanh ạ. 우리가 농사 지을 때도 종자 씨를 사야 돼요. Khi mà chúng ta làm nông ạ, chúng ta cũng phải mua hạt giống ạ. 장사하려면요. 그 재료를 사와야 됩니다. 팔 Để 재료를. kinh doanh thì chúng ta cũng phải mua nguyên liệu ạ. 그게 물 위에 식물을 던지는 거예요. Đó là việc chúng ta giải bánh ạ. 그리고 이 물은 성령과도 연결돼 있죠. Và nước còn liên kết với Thánh Linh nữa đúng không ạ? 성령을 받으면 Khi mà mình nhận Thánh Linh ạ, 영원히 목마르지 않는다 그랬죠. thì linh hồn của mình sẽ không còn khát đời đời nữa đúng không ạ? 성령이 물에 비유돼 있거든요. Thánh Linh còn được ví với nước ạ. 그러니까 성령이 역사하는 곳에 함께 참여해라는 거예요. Có nghĩa là mình hãy tham dự vào nơi có Thánh Linh làm việc ạ. 우리의 물질도 귀한 것이죠. Vật chất của chúng ta cũng là cái quý giá đúng không ạ? 또 우리의 시간도 귀한 겁니다. Thời gian của chúng ta cũng là cái quý giá ạ. 예. 그것을 말씀 위에 또 성령 위에 던지는 거예요. Nhưng mà chúng ta giải nó ở trên lời của Chúa, ở trên Thánh Linh ạ. 확신이 있어야지만 Mình phải có cái sự chắc chắn ạ. 예. 거기에 귀한 것을 던질 수 있습니다. Thì chúng ta mới có thể giải cái quý giá của mình ở đó ạ. 이 시티 스터드라는 사람이 있습니다. Có một người tên là C.T. Stott ạ. 예. 영국의 유명한 크리켓 선수였습니다. Ông là một vận động viên cricket nổi tiếng ở Anh ạ. 예, 이분이 이제 그 중국에 선교사로 지원해서 갔는데 Và người này đã đăng ký làm nhà truyền giáo đi qua Trung Quốc ạ. 예, 이런 말을 했어요. Ông đã từng nói một lời như thế này ạ. 예, 어떤 사람은 교회의 종소리가 들리는 곳에서 살기를 원하지만 Mặc dù có người nào đó mong muốn rằng tôi được sống ở cạnh một nơi nghe được tiếng chuông của nhà thờ, 나는 지옥문 앞에서 구원 가게를 열고 싶다. nhưng tôi muốn mở cửa hàng cứu rỗi ở trước cánh cửa địa ngục. 이 손흥민 선수 유명하잖아요. Như vận động viên bóng đá Son Heung-min thì nổi tiếng đúng không ạ? 시티 스터드는 당시에 손흥민만큼 유명했던 사람이에요. C.T. Stott ạ, thời đó cũng là một trong những người nổi tiếng ở trong giới thể thao ngang tầm như Son Heung-min ạ. 자기의 영광을 다 포기해 버렸어요. Nhưng ông đã bỏ hết đi vinh quang của mình ạ. 그리고
지옥문 앞에서 구원 가게를 열고 싶대요. Và ông nói rằng tôi muốn mở cửa hàng cứu rỗi ở ngay trước cửa địa ngục à? 지옥문 근처에 가도 아주 힘든 거예요. Cái việc mà đến gần trước cửa địa ngục thôi cũng là điều khủng khiếp rồi ạ. Rất khó 예. khăn ạ. 복음과 함께 고난 받겠다 이런 Có 뜻입니다. nghĩa là ông sẽ cùng chịu khổ vì tin lành à? 근데 왜 그렇게 할 수 있어요? Tại vì sao lại có thể làm được như vậy à? 확신이 있으니까. Tại vì có sự chắc chắn à? 복음이 얼마나 확실한지를 안 거예요. Vì ông biết được tin lành là cái chắc chắn như thế nào à? 복음을 위해 사는 것이 가장 귀한 거라는 것을 다 알게 된 거예요. Ông biết được việc là sống vì tin lành là cái chắc chắn và là cái quý giá nhất à? 그러니까 거기다 식물을 던지는 겁니다. Bởi vậy nên mới có thể giải bánh của mình ở trên đó à? 가장 귀한 것을 던졌다 이 말이에요. Có nghĩa là ông đã giải cái thứ quan trọng nhất, cái thứ quý nhất của mình à? 그게 투자요, 장사죠. Đó vừa là đầu tư, vừa là kinh doanh à? 예, 과감하게 던져야 됩니다. Phải giải ra một cách mạnh mẽ và quả cảm ạ. 누가복음 19장 다시 Chúng ta cùng mở 돌아가 lại sách Luca đoạn 19 à? 누가복음 19장 Luca đoạn 19 à? 이 20절입니다. Câu 20 à? 또 한 사람이 와서 가로되 주여 보소서 주의 한문화가 여기 있나이다. 내가 수건으로 싸두었었나이다. Một đầy tớ khác đến trình, thưa chủ, đây này, nén bạc của chủ tôi đã gói trong khăn. 이 사람은요 장사하라고 그랬는데 장사 안 했어요. Người chủ thì đã nói với người này là hãy làm lợi ra, nhưng mà người này đã không làm lợi à? 수건으로 Người 싸두었습니다. này đã gói cái nén bạc vào trong khăn à? 22절 Câu 22. 주인이 이르되 악한 종아 Chủ bảo, này tên đầy tớ gian á. 책망을 받았습니다. Người này đã bị trách mắng à? 왜 장사를 안 했냐? Tại vì sao người này lại không kinh doanh à? 21절 Câu 21. 이는 당신이 엄한 사람인 것을 내가 무서워함이라. 당신은 두지 않은 것을 취하고 심지 않은 것을 거두나이다. Vì tôi sợ chủ, bởi chủ là người nghiêm khắc, lấy nơi không gặt, gặt trong chỗ không gieo. 왜 장사를 안 했는지가 여기 나와 있어요. Ở trong này có nói là vì sao người này lại không có kinh doanh à? 당신은 Ngài á, 두지 않은 것을 취하는 사람입니다. Ngài là Ngài là người lấy trong nơi không gặt. 당신은 심지 않은 것을 거두는 사람입니다. Ngài là đấng gặt trong chỗ không gieo. 예, 돈을 빌려주는 사람 있죠. Có người mà chuyên cho đi vay tiền đấy ạ. 예, 돈을 빌려주고요. Cho vay tiền. 많은 이자를 받는 그런 사람들이 있어요. Cũng có những người mà chuyên cho vay nặng lãi là cho vay một ít tiền thôi nhưng mà đòi cái tiền lãi rất là nhiều đúng không ạ? 고리대금업자입니다. Đó là những cái nơi cho vay nặng lãi à? 예, 얼마 전에 이제 고법에서요. Và Gò Vấp. không lâu trước đây ngay gần đây là ở tại quận Gò Vấp ạ. 사채업자가 Có một cái người cho vay nặng lãi này 돈을 빌려주고 이자를 500배를 받은 거예요. 500. cho vay tiền với cái lãi suất là 500% ạ. 500%죠. 500% ạ. 그러니까 1억 동 빌리면요 5억 동 갚아야 돼요. Có nghĩa là nếu như mà vay 100 triệu thì phải trả 500 triệu ạ. 고리대금업자잖아요. Đây chính là vay nặng lãi còn gì nữa ạ. 그러니까 예수님 당시에도 Và 그런 사람들이 있었어요. Trong thời của Đức Chúa Giêsu cũng có những người như vậy ạ. 그리고 토지를 빌려줍니다. 토지. Hay là ví dụ như là cho mượn đất để làm làm trồng cấy ạ. 그러니까 여기 당신은 두지 않은 것을 취하는 사람입니다. Ở 이 đây có 말이요. nói ạ là lấy trong nơi không gặt. 그러니까 뺏어가는 사람이다 이런 뜻이에요. Có nghĩa là nói về những người mà là quân cướp bóc ạ. 심지 않은 것을 거두나이다. Gặt trong chỗ không gieo. 이 토지를 빌려주는데 Cũng có cái người là làm cái nghề như là 그래서 cho mượn đất ạ, cho thuê đất. 땅이 없는 사람이 이제 와가지고 거기 농사를 지어요. Cho những cái người mà không có đất canh tác đến đấy để canh tác ở trên 그러면 đất của mình. 농사 지은 사람은 소출에 조금만 가져가요. Sau đó thì những cái người 누가 조금 가져가요. 그 농사 지은 사람. Nhưng mà những cái người mà họ vất vả trồng cấy thì họ lại chỉ có thể được đem về cái sản lượng của mình ít thôi ạ. 그리고 다 땅 주인이 다 가져가는 거예요. Còn 소출을. lại cái phần nhiều của cái lương thực đó thì cái chủ đất mang về ạ. 그래서 일을 안 했다는 거예요. Bởi vậy nên mới không làm ạ. 일을 해도 별로 못 벌잖아요. Có nghĩa là dù có làm thì cũng không kiếm được mấy. 하나님을 오해한 겁니다.
Người này hiểu lầm về Đức Chúa Trời à? 자, 우리도 이렇게 오해할 수 Nhưng 있어요. mà chúng ta cũng có thể hiểu lầm như thế này 야, à? 하나님, 야, 이게 많은 시간이 이렇게 들어가는데, Mình đầu tư nhiều thời gian thế này mà. 이렇게 많은 시간을 신앙생활 한다고 허비하는데 Mình lãng phí nhiều thời gian để thực hiện đời sống đức tin như thế này mà. 하나님이 뺏어간다 생각하는 거예요. Và mình suy nghĩ rằng đó là Đức Chúa Trời đang cướp đi thời gian của mình à? 야, 이 교회 이거 시간 뺏겨서 못 다니겠다. Hội thánh á, cướp thời gian của mình như này, tốn nhiều thời gian này thôi mình không đi nữa đâu. 야, 이거 돈도 많이 들고 Ôi đi cái này vừa tốn nhiều tiền, 못 하겠다는 거예요. không nổi, không làm được. 하나님 오해한 거예요. Là đang hiểu lầm về Đức Chúa Trời đấy ạ. 하나님은 Đức Chúa Trời ạ, 뺏어가는 분이 아닙니다. không phải là đấng cướp đi của mình đâu ạ. 무엇이 부족한 것처럼 사람의 손으로 섬김을 받으시는 분이 아니에요. Ngài không phải là đấng thiếu thốn điều gì mà để giống như là muốn lấy cái điều gì của con người ạ. 사람에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시는 자이십니다. Ngài là đấng ban cho con người sự sống, hơi thở và mọi thứ ạ. 주시는 분이에요. Ngài là đấng ban cho ạ. 그러니까 이 신앙생활 오해하면은 이렇게 될 수 있다니까요. Nếu đời sống đức tin của chúng ta mà hiểu lầm thì có thể trở thành như vậy ạ. 그러니까 어떻게든 봉사 안 하려고 하는 거예요. Làm mọi cách để không phải phục vụ ạ. 어떻게든 교제 좀 안 나가려고 하는 거예요. Làm mọi cách để bớt phải đến thông công ạ. 이 빨리 오면은 또 이 봉사해야 되고 힘들어. Thôi nếu đến sớm quá lại phải phục vụ mệt á. 내 일을 못 하잖아요. Mình không làm được việc của mình. 그러니까 최대한 이제 빠지는 거 빠져. Nên là cố gắng hết sức có thể là không đến à. 오해한 거예요. Đó là đang hiểu lầm à. 교회 빨리 오면은 교회 많이 오면은 Nếu như mà 손해 đến sớm, 본다고 생각하는 거예요. suy nghĩ rằng nếu như mà mình đến sớm hay là đến nhóm nhiều ạ thì mình sẽ bị thiệt ạ. 그래서 이 사람이 장사 안 한 거예요. Bởi vậy nên người này đã không làm lợi ạ, không làm kinh doanh ạ. 장사 아유 이거 뭐 이득이 별로 안 되니까 그냥 장사 안 하는 거 낫겠다. 그렇게 한 거예요. Người này suy nghĩ rằng thôi làm gì, đằng nào cũng có kiếm được nhiều tiền đâu nên là không làm ạ. 그런데 하나님은 어떤 분입니까? Nhưng mà Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ? 하나님은 행한 대로 갚으시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng báo trả cho những gì mà mình làm ạ. 우리가 일한 대로 빠짐없이 갚아주시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng sẽ báo trả cho chúng ta không thiếu sót điều gì theo như những gì chúng ta đã làm ạ. 여기 있는 소자에게 냉수 한 그릇이라도 대접한 자는요 결단코 상을 잃지 아니하리라. 예수님이 약속하신 Đức 거예요. Chúa Giêsu là đấng đã hứa rằng nếu ai lấy cho người nhỏ nhất trong anh em mình một chén nước lạnh thôi thì tuyệt đối sẽ không mất phần thưởng của mình đâu ạ. 예수님이 약속 지키시는 Đức 분이거든요. Chúa Giêsu là đấng giữ lời hứa ạ. 그런데 결단코 이런 표현까지 Nhưng 쓰셨어요. mà thậm chí Chúa còn nói là tuyệt đối là không mất ạ. 하나님은요 우리에게 상을 주시기 원하셔요. Đức Chúa Trời là đấng muốn ban thưởng cho chúng ta. 어떻게든 주시기 원하십니다. Ngài muốn bằng mọi cách có thể ban thưởng cho chúng ta. 하나님 절대 뺏어가는 분이 아니에요. Đức Chúa Trời tuyệt đối không phải là đấng lấy đi của chúng ta đâu ạ. 저도 한때 교회를 너무 많이 나와가지고 Có một thời thầy đến hội thánh quá nhiều ạ. 좀 아깝다는 생각이 들더라고요. 청년 때. Hồi là thanh niên ạ, thầy đã từng có một lần suy nghĩ rằng là cảm thấy tiếc ạ. 교회를 맨날 오는 거예요. Tại ngày nào cũng đến hội thánh ạ. 시간으로 계산을 해봤어요. Sau đấy thầy bắt đầu tính thời gian ạ. 퇴근하고 Đi làm về này, 교회 가서 đến hội thánh này. 있다가 오고 그 시간을 계산해 보니까 Rồi sau rồi thầy tính thời gian ạ. 1년에 한 3분의 1을 제 교회에 있더라고요. Sambun ý thì ạ. Thầy tính ra là khoảng 1/3 trong thời gian trong một năm là thầy ở hội thánh luôn ạ. 야, 이 시간에 내가 공부를 하면은 Xong thầy nghĩ chứ, nếu ví dụ mà thời gian này mà mình đầu tư học thì 이 시간에 내가 일을 하면은 hay nếu như ví dụ mình đầu tư thời gian này mà đi làm thì 순간 너무 아깝다는 생각이 또 들더라고요. đột xuất trong đầu thầy có cái suy nghĩ là cảm thấy tiếc ạ, tiếc thời gian ạ. 아, 나도 좀 딴 것 좀 하고 싶다. Mình cũng muốn làm cái khác. 이 교회에 너무 많은 시간을 드리는 것 같은데. Có vẻ như mình đang đầu tư thời gian quá nhiều vào hội thánh. 근데 그렇지 않죠. Nhưng mà thực tế thì không vậy ạ. 그게 과연 낭비일까? Quả nhiên cái đó có phải là lãng phí không ạ? 예, 하나님은 그런 분이 아니십니다. Đức Chúa Trời không phải là đấng như vậy ạ. 하나님은 갚아주시고도 남는 갚아주시려고 하시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng muốn báo trả cho chúng ta ạ. 그 손해가 아닙니다. Tuyệt đối điều này không phải là thiệt hại ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님 모르니까 이렇게 하는 거예요. Vì mình không biết về Đức Chúa Trời nên mình mới nghĩ vậy thôi ạ. 부모는 자녀에게 선물을 주기 원해요. Ba mẹ là luôn muốn có thể mua quà cho con cái của mình ạ. 예, 자녀를 위해서 선물을 준비합니다. 부모가. Ba mẹ thì chuẩn bị quà cho con cái của mình ạ. 근데 이 선물에 아이가 관심이 없으면요. Nhưng mà nếu như bạn đứa trẻ nó không quan tâm đến món quà 줄 수 있어요? thì ba mẹ có thể cho không ạ?
줄 수가 없는 거예요. Không thể cho à? 그냥 주면 안 되잖아요. Không thể cứ thế mà cho à? 필요해야 주는 거고 Nó phải cần mới cho à? 원해야 주는 Nó phải 거잖아요. muốn mới cho à? 또 잘해야 주는 거지 Nó 않습니까? phải làm tốt thì cũng mới cho đúng không ạ? 부모는 선물을 주기 원하는데 Ba mẹ là người muốn cho con cái của mình quà. 자녀들은 Nhưng mà con cái à, 부모의 선물을 사모하지 않는다면 못 받아요. nếu như mà không có muốn nhận quà của ba mẹ thì không có thể nhận được à? 우리가 하나님 자녀입니다. Chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời à? 예. 우리 하나님은 부자셔요. Và cha của chúng ta là người giàu có à? 하나님 우리에게 정말 좋은 것을 주시기 Đức 원하십니다. Chúa Trời là đấng muốn ban cho chúng ta điều tuyệt vời nhất à? 예. 지금까지 하나님 우리에게 주신 것 보면은 다 좋은 거잖아요. Chúng ta hãy nhìn lại những điều mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta xem ạ. Tất cả đều là những điều tốt đúng không ạ? 아직도 많이 남았어요. Bây 하나님 giờ vẫn 주실 còn lại rất 것이. nhiều trong những cái mà Đức Chúa Trời muốn ban cho chúng ta ạ. 그 상을 사모해야 Và 되거든요. mình cần phải khao khát cái phần thưởng đó ạ. 예, 로마서 8장을 한번 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Roma đoạn 8 ạ. 로마서 8장 Roma đoạn 8 ạ. 로마서 8장 18절입니다. Roma đoạn 8 câu 18 ạ. 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 생각건대 những đau 현재의 khổ hiện tại 고난은 không đáng so 장차 sánh 우리에게 với vinh 나타날 quang tương lai 영광과 sẽ được 좋게 tỏ ra 비교할 cho 수 chúng ta. 없도다. 이 현재의 고난이 있고요. Có những cái khó khăn hiện tại ạ. 예, 장차 나타날 영광이 있습니다. Nhưng mà có vinh quang tương lai ạ. 비교할 수 없는 차이를 갖고 있다라는 거예요. Và những cái khổ nạn hiện tại của chúng ta không có thể nào mà so sánh nổi với những vinh quang tương lai được ạ. 자, 여기 한번 보시죠. 우리가 한번 비교를 해보겠습니다. Chúng ta hãy nhìn vào đây và thử so sánh mà xem ạ. 자, 성경은요, 이게 하루가 천년 같다라는 말씀이 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh có một câu Kinh Thánh nói về việc là một ngày như nghìn năm đúng không ạ? 야, 하나님의 그런 계산법을 가리키는 거예요. Ở đây là đang chỉ về cái cách tính toán của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 하루가 천년같이 기다리신다. Đức Chúa Trời chờ đợi một ngày như nghìn năm. 이 말은 하나님이 정말 간절하게 기다리신다는 뜻이죠. Điều này mang theo ý nghĩa là Đức Chúa Trời chờ đợi một cách rất khao khát đúng không ạ? 이 기다리고 있으면 시간이 더디 가거든요. Khi mà chờ đợi thì cảm giác là thời gian như kiểu ngừng trôi đúng không ạ? 이 1000배다, 1000배. Một ngày mà như nghìn ngày ạ, 자, như 하루 nghìn năm ạ. 하루 일당의 1000배. Ví dụ như là tiền công lao động một ngày mà được nhân 네. lên 1.000 ạ. 우리가 하루에 20만 동을 번다고 생각해 보세요. Ví dụ như một ngày chúng ta có thể kiếm được 200.000 ạ. 근데 하루 일당의 1000배면은 Nhưng mà nếu như mà gấp 1.000 lên ạ 2억이죠, 2억. thì là 200 triệu đúng không ạ? 그죠? 하루 일하고 2억 받으면은 참 좋겠는데. Một ngày làm việc mà nhận được 200 triệu thì rất tốt đúng không ạ? 근데 하나님은 이렇게 계산해 주신다는 거예요. Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng ạ, sẽ tính toán cho chúng ta như thế này ạ. 세상에서 일하면은 우리 20만 동밖에 못 벌어요. Sống làm việc ở trên đời thì chúng ta cũng chỉ kiếm được 200.000 một ngày đúng không ạ? 그런데 하나님은요. Nhưng mà trong cách tính của Đức Chúa Trời ạ, 우리가 하루 하나님의 일을 하면 khi mà chúng ta làm công việc của Đức Chúa Trời trong một ngày ạ, 이렇게 갚아 주실 Chúa 거예요. sẽ báo trả cho chúng ta như thế này ạ. 이게 하나님의 스케일이에요. 하나님의 계산법이에요. Đây chính là tầm cỡ của Đức Chúa Trời. Đây chính là cái cách tính toán của Đức Chúa Trời ạ. 시편에 보면은 Anh ở trong sách Thi Thiên ạ. 주의 목전에는 천년이 지나간 어제 같으며 밤의 한 경점 같을 뿐이니이다. Vì 1.000 năm dưới mắt Chúa khác nào ngày hôm qua đã qua rồi, giống như một canh ban đêm. 이 경점은요 3시간을 가리켜요. 3시간. Một canh chính là chỉ về 3 tiếng ạ, 3 giờ ạ. 이스라엘은 밤이 4등분으로 이렇게 토막나 있거든요. 경점으로. 네 경점으로 나뉘어집니다. Ban đêm ở Israel thì nó sẽ chia ra làm 4 canh ạ, là 4 khúc ạ, tức là 4 canh đấy ạ. 4 canh 한 ban đêm. 경점이 3시간이거든요. Một canh tức là 3 tiếng ạ. 1000년과 3시간을 비교해 놓고 있는 거예요. Chúa đang ví 1.000 năm như 3 tiếng ạ. 그럼 8000배예요. 8000배. Vậy thì có nghĩa là 8.000 tiếng ạ. 8.000 lần ạ. 그러니까 8000배. Vậy là 8.000 lần đấy ạ. 일당으로 따지면은 Nếu như mà tính ra ngày làm công ạ. 하루 20만 동 버는 사람이 Ví dụ như một người một ngày kiếm được 200.000 ạ. 하나님이 갚아주시는 것으로 계산으로 Và 갚아주신다면은 nếu như mà tính theo cái cách tính của Đức Chúa Trời báo trả lại cho cái công sức này 16억 동을 받는 거예요. thì sẽ nhận được là 1 tỷ 6 ạ. 16억 동 하루에? 1 tỷ 6 một ngày đấy ạ. 그 누가 일 안 하겠어요. Thế thì
chẳng ai là không làm đúng không ạ? 뭘 시켜도 하겠죠. Sai cái gì cũng sẽ làm cái đấy đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님이 이렇게 갚아주시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng sẽ báo trả cho chúng ta như thế này ạ. 그런데 비교할 수 없다고 그랬죠. 비교할 수 Ở trong 없다. này có nói là không thể so sánh được những vinh quang sắp tới đúng không ạ? 예, 이런 거는 다 비교가 되는 거예요. Tất cả những cái này thì còn so sánh được à? 비교할 수 없는 것은 Nhưng mà cái mà không có thể so sánh được, 이 돈과 생명은 비교할 수 없잖아요. ví dụ như tiền bạc với sinh mạng không có thể so sánh được đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 돈보다 훨씬 중요한 게 생명인데. Sinh mạng của chúng ta là cái quý báu hơn nhiều so với tiền bạc ạ. 그러니까 이렇게 계산하는 것도 틀린 거예요. Nên là trên thực tế cái việc mà tính ra như thế này ạ, nó vẫn là sai ạ. 하나님이 주시는 것은 Bởi vì những cái mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta ạ, 상상할 수 없는 것을 주시는 거예요. là cái mà Ngài ban cho chúng ta không thể nào mà mừng tượng nổi ạ. 그래서 예수님이 Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu ạ 죽도록 충성하라고 그러잖아요. đã nói là hãy trung tín cho đến chết đúng không ạ? 보상이 너무 크기 때문에 그런 Đó là 거예요. bởi vì cái phần thưởng ạ nó quá lớn ạ. 주님이 상급을 준비해 놓고 계셔요. Chúa đã chuẩn bị phần thưởng cho chúng ta ạ. 마태복음 25장 보세요. Chúng ta cùng mở Matthew đoạn 25 ạ. 마태복음 25장 Matthew đoạn 25 ạ. 37절입니다. Câu 37 ạ. 이에 의인들이 대답하여 가로되 주여 우리가 어느 때에 주의 줄이신 것을 보고 공궤하였으며 목마르신 것을 보고 마시게 하였나이까. Lúc ấy những người công chính thưa với Ngài: Lạy Chúa, có khi nào chúng con thấy Chúa đói mà cho ăn, hoặc khát mà cho uống đâu? 예, 의인들이요 예수님을 만날 때 깜짝 놀랐습니다. Khi mà người công chính gặp Đức Chúa Giêsu thì đã rất kinh ngạc ạ. 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 34절에 보시면요. Ở câu 34 ạ, 끝부분에 phần cuối ạ. 내 아버지께 복받은 자들이여 나와 창세로부터 너희를 위하여 예비된 나라를 상속하라. Hỡi những người được Cha ta ban phước, hãy đến thừa hưởng vương quốc thiên đàng đã chuẩn bị sẵn cho các con từ khi tạo dựng trời đất. 하나님이여 너무 큰 상급을 준비해 놓으셨기 때문에 Đó là vì Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cái phần thưởng rất lớn ạ. 내가 이러이러해서 상을 준다 Vì 이렇게 con- 말씀하시니까 Và khi Chúa nói rằng vì như thế này nên ta ban phần thưởng cho con. 너무 깜짝 놀란 거예요. Nên là người nhận thì rất kinh ngạc ạ. 와, 제가 언제 이렇게 했습니까? Có khi nào con làm như thế này đâu ạ? 너무 큰 선물을 준비해 주신 거예요. Chúa chuẩn bị cái phần thưởng quá lớn à? 요한일서 Giăng nhất à? Chúng ta cùng mở Giăng nhất. 요한 2서입니다. Giăng 2 ạ. 요한 2서 Giăng 2 8절입니다. câu 8 ạ. 너희는 너희를 삼가 우리의 일한 것을 잃지 말고 오직 온전한 상을 얻으라. Hãy coi chừng để anh em không bị mất những gì mình đã thực hiện được, nhưng nhận được phần thưởng đầy đủ. 예, 이 상급을 이렇게 많이 쌓는 것도 중요하지만 Mặc dù cái việc là tích trữ nhiều phần thưởng cũng quan trọng, 잃어버리지 않는 것도 중요하겠죠. nhưng mà làm sao cho để không mất phần thưởng nó cũng quan trọng ạ. 여기 말씀에 Như ở đây có nói à, 상을 잃지 말라고 그랬습니다. là làm sao cho để đừng bị mất phần thưởng đúng không ạ? 이 상이라는 것은 Phần thưởng ạ, 우리 하나님 앞에서 한 모든 것은요 이루어지지 않습니다. mọi cái mà chúng ta làm trước mặt Đức Chúa Trời thì không có mất ạ. 예. 근데 여기 무슨 말입니까? Nhưng mà lời này có nghĩa là gì đây ạ? 하나님은 주시려고 작정하신 분이기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là đấng lên hoạch định để ban cho ạ. 어떻게든 큰 선물을 주시려고 합니다. Nên Ngài cố gắng làm thế nào để bằng mọi cách ban cho chúng ta những điều lớn nhất ạ. 그 어떤 분이 그런 말씀하셨는데요. Có người thì đã từng nói như thế này ạ. 2000년 전에 과부가 2 랩돈을 드렸잖아요.
2.000 năm trước đây bà quá đã dâng 2 đồng bạc đúng không ạ? 만약에 그 두 랩돈이 Và nếu như 2 đồng bạc đó 은행에 들어가 있었다면 bà đã cho gửi vào ngân hàng, 예, 연간 4%의 이자를 붙인다면 어떻게 됐을까? và nếu như ví dụ tiền lãi suất là 4% đi, thì 이게 bây 이제 giờ 두 랩돈이거든요. 2 đồng tiền nhỏ của bà quá là như thế này ạ. 이 정도의 가치를 갖고 있다 그래요. 두 랩돈이 2000년 동안 은행에 들어가 있었다면. Nhưng nếu như mà 2 đồng tiền nhỏ này mà cho vào ngân hàng với lãi suất 4% thì nó sẽ tạo ra cái lợi nhuận bây giờ là như thế này ạ. 그 성경에 누가복음 19장에 보면은 Ở trong sách Luca đoạn 19 à, 예, 은행에 넣어두라 그랬잖아요. có nói rằng là để vào ngân hàng đúng không ạ? Ít nhất là phải để vào ngân hàng. 누가복음 19장 가볼까요? Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 19 ạ. 누가복음 19장 Luca đoạn 19. 23절입니다. Câu 23. 그러면 어찌하여 내 은을 은행에 두지 아니하였느냐? 그리하였으면 내가 와서 그 별리까지 찾았으리라 하고. Thế tại sao người không giao bạc của ta cho người buôn bạc để khi ta về sẽ lấy cả vốn lẫn lời? 예, 우리의 수고한 것은요 계속 불어납니다, 사실은. Những cái sự vất vả của chúng ta thực tế là nó sẽ càng sinh thêm lợi à? 예, 노아가 방주를 만들었습니다. Như Noe đã đóng tàu à? 예, 그 방주 만들고 상 받고 끝나는 게 아니에요. Không phải là Noe đóng tàu xong cái nhận thưởng là kết thúc luôn ở đó à? 지금도 노아가 받을 상은 계속 불어나고 있어요. Mà phần thưởng mà Noe đã dành cho việc Noe đã làm à, nó bây giờ vẫn đang liên tục gia tăng thêm à? 전도 집회 할 때마다 Bởi vì mỗi lần tổ chức hội thảo kinh thánh à, 예, 노아 방주가 전해집니다. tàu Noe lại được truyền giao à? 노아 방주 때문에 하나님 믿는 사람 계속 생겨요. Vì tàu Noe mà liên tục lại có những người tin Đức Chúa Trời à? 그 노아가 상 받는 거예요. 더 Nên là Noe lại càng nhận được thưởng à? 하나님이요. Đức Chúa Trời à? 우리가 만약에 교회당을 짓잖아요. Ví dụ nếu như mà chúng ta xây nhà hội thánh à, 그러면 이 교회당 짓고 상 받고 끝나는 게 아닙니다. thì không phải là mình sẽ nhận phần thưởng dành cho cái việc xây nhà hội thánh xong là thôi à? 그 형제자매들이 교회당 와서 말씀 들을 때마다 Mà mỗi khi anh chị em của mình đến hội thánh nghe bài giảng ạ, 교회당 지은 수고했던 희생했던 모든 성도들이 계속 상이 쌓이는 거예요. thì những cái sự vất vả của các tín hữu trong cái việc xây dựng được nhà hội thánh này liên tục lại được tích lũy thêm ạ. 그러니까 하나님 주시는 그 상급은 Nên là phần thưởng mà Đức Chúa Trời ban cho ạ, 예, 우리가 생각하는 그 정도가 아닌 거예요. không phải ở cái mức mà chúng ta tưởng tượng đâu ạ. 엄청난 것이 기다리고 있습니다. Một điều kinh ngạc vô cùng đang chờ đợi chúng ta. 그러니까 죽도록 충성하라고 그러죠. Bởi vậy nên Chúa mới nói với chúng ta là hãy trung tín cho đến chết, đúng không ạ? 생명보다도 더 귀한 것을 주신다 이 말이에요. Có nghĩa là Chúa còn ban cho chúng ta những cái còn quý giá hơn cả sinh mạng ạ. 주님의 상급은 영원한 상급인데 Phần thưởng của Chúa là phần thưởng đời đời ạ. 그 이루어진다는 말은 뭘까요? Vậy thì cái câu nói rằng là tránh để bị đánh mất có nghĩa là sao ạ? 충분히 못 받는다는 얘기예요. Có nghĩa là mình sẽ không có thể nhận được đầy đủ cho cái đáng nghĩa ra mình có thể nhận à? 보라 내게 줄 상이 있어 내게 있어 Kia 각 có phần 사람의 일한 대로 갚아주리라. kia có phần thưởng ta ban cho, báo trả cho mỗi người tùy theo công việc họ đã làm. 그러니까 하나님이 준비한 선물은 상급은 이만큼인데 Phần thưởng của Đức Chúa Trời ban cho mình nhiều như thế này ạ. 내가 한 일은 이만큼이면은 Nhưng mà nếu như cái việc mình chỉ làm được thế này thôi ạ, 이 하나님 준비한 선물을 다 못 받잖아요. thì có nghĩa là mình không có thể nhận được hết tất cả những cái phần thưởng mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn cho mình, đúng không ạ? 우리 각자에게 계획하신 하나님의 계획이 있습니다. Có cái kế hoạch mà Đức Chúa Trời dành riêng cho mỗi chúng ta. 준비해 주신 상급이 있습니다. Có cái phần thưởng mà Chúa dành cho chúng ta. 내가 그것을 취할 수 없을 수도 있는 거예요. Nhưng mà có thể là mình lại không có thể lấy được hết những điều đó ạ. 상급을 사모하지 않기 때문에 Vì không có khao khát phần thưởng ạ. 또 하나님의 계획대로 일하지 않기 때문에 Và vì mình không làm theo những kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 잃어버릴 수도 있는 거예요. Nên có thể đánh mất à. 그리고 아까 금과 은과 보석으로 지은 집이 있고 Và như nãy có cái công trình thì được làm bằng vàng, bạc và đá quý à. 나무와 풀과 집으로 지은 집도 Nhưng 있잖아요. cũng có nhà làm bằng gỗ, cỏ và rơm rạ, đúng không ạ? 우리가 외식하는 것도 상을 잃어버릴 수가 있습니다. Cái việc chúng ta ngụy thiện, cái việc chúng ta giả tạo cũng có thể làm cho mình mất phần thưởng ạ. 마태복음 6장을 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Matthew đoạn 6 à.
마태복음 6장입니다. Sách Ma-thi-ơ đoạn 6 à? 6장 2절. Đoạn 6 câu 2 à? 그러므로 구제할 때에 외식하는 자가 사람에게 영광을 받으려고 회당과 거리에서 하는 것 같이 너희 앞에 나팔을 불지 말라. 진실로 너희에게 이르노니 저희는 자기 상을 이미 받았느니라. Vậy khi con làm việc từ thiện, đừng thổi kèn trước mặt mình như những kẻ đạo đức giả, làm trong nhà hội và ngoài đường phố để được người ta khen ngợi. Thật, ta bảo các con, những kẻ ấy đã nhận được phần thưởng của mình rồi. 이미 상을 받았다. Họ đã nhận được phần thưởng của mình rồi. 이 말씀에요. Lời này à, 영수증까지 받았다라는 의미가 들어가 있거든요. nó mang theo ý nghĩa là đã nhận được cả hóa đơn rồi à? 이미 끝났다는 거예요. Có nghĩa là đã xong rồi à? 상이 다 지불됐다는 거예요. Tức là phần thưởng chỉ trao được xong đến đấy rồi à? 하나님 앞에서 상을 받아야 되는데 Đáng nghĩa ra là phải nhận được phần thưởng trước mặt Đức Chúa Trời à? 이 땅에서 상 받고 끝날 수도 있어요. Nhưng mà có thể là phần thưởng mình chỉ nhận ở trên đất này rồi xong luôn, kết thúc luôn ở đó. 그러니까 사람들 앞에서 칭찬받는 거 그렇게 좋은 건 아니죠. Bởi vậy nên không phải là mình làm để nhận được cái sự khen ngợi đến từ con người à? 우리가 하나님 앞에 하는 것이 제일 좋은 겁니다. Cái việc chúng ta làm là làm trước mặt Đức Chúa Trời, đó là điều tốt nhất à? 지금 조금만 참으셔요. Bây giờ mình cứ chờ, chịu đựng tí đi ạ. 좀 드러나지 않은 선행이 있더라도 Cho dù là có cái việc thiện lành mà chúng ta đã làm không được bày tỏ ra đi nữa, 조금 참아보셔요. mình cố chịu thêm tí nữa. 누가 나를 알아주지 않아도 Cho dù không có ai biết cho cái việc lành mà mình đã làm à, 조금만 참아보셔요. nhưng mà mình hãy cố chịu thêm một chút à. 왜냐하면 하늘에서 받을 수 있어요. Bởi vì mình có thể nhận được ở trên trời à. 반드시 갚아주십니다. Nhất định Chúa sẽ báo trả. 왜냐하면 사람 앞에서 한 것은 이미 상을 받았다고 했잖아요. Bởi vì ở đây Chúa đã nói rằng những việc mà làm trước con người thì đã nhận được rồi ạ. 사람들에게 영광을 받고 끝났다는 거예요. Tức là đã nhận được vinh quang trước mặt con người và xong kết thúc ở đó rồi ạ. 그러니까 조금 억울한 게 있어도요, 좀 참아보세요. Bởi vậy nên cho dù có cái gì oan ức tí rồi ạ, thì chúng ta cũng cố gắng chịu một tí ạ. 하나님이 영원한 것으로 갚아주시는 Đức Chúa 거예요. Trời sẽ báo trả cho chúng ta bằng cái đời đời ạ. 이 땅에서 억울한 거 다 풀리면요, Nếu như mà tất cả những cái oan ức ở trên đời này mà được giải tỏa hết ạ, 하나님이 해주실 게 없어요. thì sẽ không có cái để Đức Chúa Trời làm cho mình nữa ạ. 그죠? Đúng không ạ? 하나님이 해주실 때까지 기다려야 돼요. Chúng ta phải chờ đợi cho đến khi Đức Chúa Trời làm cho ạ. 하나님이 갚아주십니다. Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho ạ. 그래서 오늘 장사라는 말씀을 좀 같이 나누었습니다. Ngày hôm nay chúng ta đã cùng chia sẻ về việc là làm kinh doanh ạ. 하나님 우리에게요, 너무나 귀한 것을 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta một điều quá quý báu ạ. 여기 하나님께 못 받은 사람 아무도 없습니다. 하나님께 부족하게 받은 사람은 아무도 Ở trong 없습니다. đây không có bất cứ một ai là nhận từ Đức Chúa Trời một cách thiếu thốn ạ. 한 달란트는 200년치, 금 한 달란트는 200년치 연봉이에요. Một ta lâng là bằng với lại 20 năm là tiền công làm việc đấy ạ. 누구나 하나님 앞에 귀하게 살아갈 수 있습니다. Ai cũng đều có thể sống một cách quý báu trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 받은 것이 부족해서 하나님께 못 산다. 그런 건 있을 수가 없어요. Không thể có chuyện là vì không nhận được đầy đủ từ Đức Chúa Trời nên không có thể thực hiện và sống vì Chúa một cách tốt được ạ. 그러니까 신앙적으로요, 얼마든지 훌륭하게 될 수 있는 Tức là 거예요. về mặt đức tin chúng ta có thể sống một cách tuyệt vời trước mặt Đức Chúa Trời bất cứ khi nào ạ. 장사 잘 되면 어떻게 됩니까? Để có thể làm kinh doanh tốt thì phải làm thế nào ạ? 예? 자기 사업에 관심 많아야 됩니다. Mình phải có quan tâm nhiều vào mối kinh doanh của mình ạ. 자나깨나 사업에 탁 꽂혀 있어야 됩니다. Dù thức hay ngủ mình cũng luôn phải quan tâm về cái mối kinh doanh của mình ạ. 관심은 사랑에서 나오는 거예요. Cái sự quan tâm nó sẽ đến từ việc mình yêu thương nó ạ. 사랑하는 사람 생기면요, 얼마나 관심 많습니까? Nếu như mà mình có người mà mình yêu thương thì mình sẽ quan tâm đến người đó biết bao ạ. 저절로 관심이에요. Tự động sẽ quan tâm ạ. 항상 생각하잖아요. Sẽ luôn nghĩ về đấy đúng 예, không ạ? 하나님의 사업에 관심 있는 사람, Người mà quan tâm đến cái mối kinh doanh của Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 사랑하기 때문에 그런 거예요. Vì yêu thương Đức Chúa Trời nên mới vậy ạ. 그리고 또 장사 잘하려면요, Và để có thể kinh doanh tốt ạ, 자기 확신이 있어야 돼요. bản thân phải có sự chắc chắn ạ. 자기가 갖고 있는 물건에 대해서 잘 알아야 됩니다. Bản thân phải biết rõ về cái vật của mình, cái sản phẩm của mình ạ. 그리고 좋은 상품을 팔아야 되는 Và 거잖아요. phải bán cái sản phẩm tốt đúng không ạ? 네? 자신 있게 팔 수 있어야 되잖아요. Phải bán làm sao cho có thể tự tin đúng không ạ? 우리가 갖고 있는 이 신앙은요, 정말 확실한 거예요. Cái đức tin mà chúng ta đang có là đức tin rất rõ ràng và chắc chắn ạ. 불확실한 것을 우리가 믿는 게 아닙니다. Không phải là chúng ta tin vào một điều không rõ ràng ạ. 그래서 우리 식물을, 귀한 것을
물 위에 과감하게 던질 수 있어요. Bởi vậy nên chúng ta mới có thể giải lương thực của chúng ta, giải cái quý báu của chúng ta ở trên mặt nước ạ. 왜냐하면 확실한 곳이기 때문에 Bởi vì nơi đó là nơi chắc chắn à. 하나님이 갚아주십니다. Đức Chúa Trời sẽ báo trả. 그리고요, Và một điều nữa à, 이 회사에는요, 분명한 목표와 계획을 갖고 일합니다. công ty sẽ mang theo một mục tiêu và kế hoạch cụ thể để làm ạ. 목표가 없는 회사는 별로 없어요. Không có mấy công ty nào là không có mục tiêu ạ. 사업에서 성공하려면요, Để có thể thành công trong kinh doanh ạ, 분명한 목표가 있어야 phải có 돼요. mục tiêu rõ ràng ạ. 우리가 보통 신앙생활을 말기 교전 이렇게 말하는데요. Bình thường đời sống đức tin thì chúng ta hay nói gọn là bao gồm ngôi cầu 우리- không truyền, đúng không ạ? 내년도에 Năm sau ạ, 정말 많은 것을 남기기 위해서는요, để chúng ta có thể để lại được nhiều cái ạ, 분명한 목표가 설정이 돼야 돼요. chúng ta phải đặt ra một mục tiêu rõ ràng ạ. 그래서 뭐 표대 말씀도 정해보고, Chúng ta cũng phải quyết định ra câu kinh thánh Ồ. mục tiêu ạ. 내가 내년에 성경을 어떻게 읽을지도 한번 결심해보고. Và chúng ta cũng quyết tâm xem năm sau chúng ta đọc kinh thánh như thế nào. 내년 우리 교회 슬로건은요, Câu slogan hội thánh của chúng ta trong năm tới đây, trong năm Yogin 2026 chính là câu 우리의 này ạ. 슬로건입니다. Đây là slogan của chúng ta trong năm 2026 ạ. 예, 내년에 우리는 정말 저 세 가지를 이렇게 딱 해야 될 것 같아요. Trong năm tới này ạ, chúng ta nhất định phải tập trung vào 3 điều này ạ. 여호와를 기뻐하는 것이 너희 힘이라고 그랬습니다. Trong kinh thánh đã nói, việc làm vui mừng Đức Giê-hô-va là sức mạnh cho anh em. 이 기뻐하는 것이 신앙생활에 기뻐하는 것이 Sự vui mừng ở trong đời sống đức tin ạ, 아주 중요한 요소예요. là yếu tố rất quan trọng ạ. 내 형제들아 기뻐하라. Hỡi anh em của ta hãy vui mừng. 내가 다시 말하노니 기뻐하라. Tôi xin nói lại, hãy vui mừng. 기뻐하라는 것도 명령이거든요. Hãy vui mừng cũng là mệnh lệnh ạ. 또 기도하는 것, 감사하는 것, Và cái việc cầu nguyện cảm tạ nữa ạ. 계획을 잘 세워보세요. Mình hãy lên một kế hoạch cụ thể và rõ ràng ạ. 계획은 구체적일수록 좋은 겁니다. Kế hoạch càng cụ thể càng tốt ạ. 그래야 내년도에 Phải 많은 thế. 것을 남길 수가 있어요. Phải thế thì năm sau mình mới có thể để lại được nhiều thứ ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa? 예, 이제 몇 시간 후면은 Chỉ còn mấy tiếng nữa thôi ạ. 하나님이 이제 새로운 한 해를 우리에게 허락해 주십니다. Đức Chúa Trời lại ban cho chúng ta một năm mới ạ. 이전 것은 지나갔으니 Này, 보라 này những gì cũ đã qua, 새 것이 되었도다. mọi thứ đã trở nên mới, đúng không ạ? 이 한 해가 바뀐다는 거는요, Cái việc mà 정말 một năm thay đổi ạ, 너무나 큰 은혜인 것 같아요. là một ân điển rất là lớn ạ. 그래서 올해 우리가 부족한 건 많이 있었지만 Mặc dù trong năm nay chúng ta cũng có nhiều điều thiếu sót ạ, 하나님이 또 기다려 nhưng 주셨습니다. mà Đức Chúa Trời vẫn chờ đợi chúng ta. 그 3년 동안 열매가 맺히지 않는 무화과 나무를 과원지기가 찍어버리려고 했습니다. Cây vả trong suốt 3 năm không có quả thì người làm vườn đã chặt nó đi ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 말리잖아요, 그죠? nó khô lại, đúng không ạ? 내가 거름 주고 물을 줄 테니 조금만 더 기다려 달라고 예수님이 하신 말씀이에요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu vẫn nói là hãy chờ nó thêm một chút nữa để ta tưới nước vào ạ. 예, Và cho 올해도 phân ạ. 예수님께서 우리를 위해서 기회를 주시는 것 Năm 같습니다. nay có lẽ vẫn là năm mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta cơ hội ạ. 그 내년에는요 정말 많은 열매를 우리가 맺어야 될 것 같습니다. Và năm tới này chúng ta có lẽ phải kết được thật nhiều trái ạ. Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con. 한 해 동안 저희들에게 은혜를 주시고 Cảm tạ 또 ơn Chúa. 저희들 지켜주셔서 참으로 감사드립니다. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã gìn giữ chúng con và ban ân điển cho chúng con trong suốt một năm. 지금까지 지내온 것 주의 모든 은혜입니다. Mọi thứ được đến như bây giờ đều là ân điển của Chúa. 주님의 은혜를 기억하고 우리가 감사하며 또 한 해를 계획할 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống trong sự cảm tạ và lên kế hoạch cho một năm. 내년에는 장사를 잘해서 많은 것들을 남길 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong năm tới chúng con có thể làm kinh doanh thật tốt để có thể để lại được nhiều điều. 또 내년을 구체적으로 계획하는 그런 시간들을 허락해 주시기 Vậy xin 원합니다. Chúa Ngài ban cho chúng con thời gian để có thể lên kế hoạch cụ thể cho năm tới. 교회에도 많은 열매가 맺혀질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong hội thánh cũng có thể kết được thật nhiều trái. 특별히 이 복음을 많이 뿌려서 많은 열매가 맺혀질 수 있도록
도와주시기 Và 원합니다. đặc biệt nguyện xin Chúa hạt giống tin lành có thể được gieo nhiều và có thể nảy mầm nhiều. 천하보다 귀한 베트남의 영혼들이 또 주님께 돌아올 수 있도록 Nguyện 도와주시옵소서. xin Chúa ngài giúp đỡ để những linh hồn Việt Nam quý giá hơn cả thiên hạ có thể quay về với Chúa nhiều. 수련회 끝나는 시간까지 주님 함께 해주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài ở cùng với chúng con cho đến thì giờ kết thúc của hội tu dưỡng. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.